mọi người ra vào, thành ra không thể dẫn các anh chị xuống để tham quan trực tiếp phòng mổ, mà sẽ là ở trên đây, và sẽ có sự tương tác giữa ở trên hội trường này và với phòng mổ. Thành ra nếu như cho bà Weaver như là ekip của Buồng Bút thì rất là hoan nghênh. Còn buổi chiều thì ta sẽ có bài lecture chủ yếu là của bà Weaver về kỹ thuật đặt cũng như là các trực tiếp các biến chứng xảy ra vào buổi chiều này, dự kiến bắt đầu ở khoảng 1 giờ rưỡi. Thì đến trưa thì chắc là trưa nhẹ, thời gian mà chúng ta chờ đợi để bắt đầu buổi chiều. Tới nơi lớn nữa. Anh Hoa ở dưới đó, bà Weaver đã vào bên trong phòng mổ thì anh Hoa hả? Hình như là nghe không có được rõ lắm với phòng mổ. Dạ. Bệnh vô phòng mổ rồi anh. Còn bà Weaver đã xuống trên đó chưa? Dạ có rồi anh. Dạ vô xuống rồi. Dạ rồi. Hồ sơ. Để chuẩn bị cho chuẩn bị chút nữa thì chủ tọa là bác sĩ Tỉnh sẽ khai mạc cái buổi ngày hôm nay. Thì ta cũng xin hỏi quý anh chị, quý thầy cô trước, biết là mấy anh chị bên công tác thì là ở từ các bệnh viện nào, các đơn vị nào, thì có thể cho mình biết không ạ? Cũng xin tự giới thiệu trước. Tôi là bác sĩ Phạm Đức Nhật Minh, công tác ở tại bệnh viện Buồng này, ở khoa ngoại 3 quát. Thì chủ tọa của buổi sinh hoạt chuyên đề trong ngày hôm nay là tiến sĩ Đặng Hữu Tịnh. Chắc tôi xin có thể cho biết thông tin để chúng ta dễ trao đổi hơn ha. Xin cái việc mà đặc biệt của cái kinh tế năm rồi 16 về các bạn chẩn đoán là bị nó phát lại rồi anh này bây giờ thành lập khoa chuyên nghiệp đó luôn rồi, chuyên khoa luôn hay là đơn vị? Lên khoa luôn. Dạ nhưng lên đây mấy người có làm Rồi. Ủa bà hổng anh nói kết nối cái máy siêu âm làm sao tụi em biết không? Dạ cái này sẽ đi mua máy siêu âm. Máy siêu âm ha. Vậy lấy cái máy siêu âm qua. Xài cầm tay hay xài máy lớn? Xài máy lớn hả? Xài máy lớn. Rồi có. So lymphoma patients, you look CT scan? Yes, I will have CT scan for you. No, it's okay, but you looked at it? Yeah. No mediastinum, no tumor? No. Do you want to see CT scan? You saw it? Yes. Okay, so lymphoma patients. Who
cancer, the lung cancer, Yes. thymoma, Yes. CT scan, because you have to see if the cover is not a tumor, Yes. but Có normally. lẽ đang có chuyện mà So, đấy là em nói về thì bên bộ trưởng nghe mà. Muốn truyền lên phải không? Anh sao? Dạ. okay, so he has no. Alo. Alo. Nghe được anh Dạ ơi. anh Minh có nghe được không ạ? Nghe được anh ơi. Dạ dạ cô bác sĩ cổ đang dạ cổ đang khám bệnh nhân thì ở trường hợp đầu tiên là mình sẽ thực hiện đặt buồng tiêm dưới da cho một bệnh nhân lymphoma, đánh giá bệnh tái phát, cho nên bệnh nhân có dự kiến là sẽ được hóa trị lại theo một phác đồ mới. Thì mình ở bên khoa nội có đề nghị đặt buồng tiêm dưới da. Cổ lưu ý là trên những bệnh nhân lymphoma này thì mình cần phải có cái CT scan để khảo sát trung thất, tại vì ảnh hưởng đến cái đường mình đặt và catheter. Thì đối với ngoài ra thì có những bệnh nhân như bệnh bú tuyến ức hay là ung thư phổi thì mình cũng cần có một cái CT để đánh giá việc hạch trung thất trước khi mình đặt buồng tiêm dưới da. Yeah. Ở trên bệnh nhân này thì là chắc là mình có làm cái siêu âm tim thì hay là siêu âm vùng cổ thì như thế là có đủ để mà tiêu chuẩn để có thể để thay thế được cái CT scan để đánh giá thêm ở vùng trung thất được không? Hay là mình dựa vào X-quang thôi thì được không? Hay là bắt buộc phải có CT theo ý kiến và nguy cơ? We can you check X-ray or on check X-ray để Dr. Weaver. scan. Yeah, stage. Yeah. We Dr. Weaver. Yes. My name is Min. You recommended the CT scan for this case, but I have a question. If you can use chest X-ray and capnography for this case. Well, you mean for staging or for pre-operative? No, it's not So, for just the catheter implantation. Yeah, what we do normally, if we talk to the hematologist, for instance, in lymphoma patients, if he has a suspicion of mediastinal lymphoma, and if he has a suspicion of mediastinal lymphoma, we try to have a CD scan before, because if the lymphoma compresses the vena cava, we won't put it in. We have a cutoff point of 6 millimeters of the vena cava, so if the tumor compresses the vena cava, we would go to the femoral vein. Same for lung cancer and same for thymomas. So we'd like to have something to have a good view on the mediastinum to make sure that we put the catheter in. We don't put, if the patient is not yet having a vena cava syndrome, we are not putting him with the catheter in vena cava syndrome. Yeah. Okay, but if the patient didn't have any vena cava syndrome or with the echocardiography, we see. Get staging beforehand normally? No. I didn't get it because it was so loud. Sorry. Yeah. But nói this. to lên chút anh. Dạ. But this patient he didn't have any vena cava syndrome, and with Yes. the echocardiography is normal. There's no. Okay, perfect. So, yeah, that's can even we? better. Yeah, that's very good. Even better. When you have echocardiography and you have a good look on the vena cava, that's perfect. That's what we need. It's just to have a look and make sure the vena cava is not compressed. That's all. Yeah. Perfect. Okay. Thank you. So I hit to go close. Okay. Yes.
không biết cái anh chị có câu hỏi gì? Không, các anh chị có câu hỏi gì đặt thêm cho ekip mổ mà. Now we wait for some question from conference room. Some lecture? Some question from conference room. Now So we so wait. now do you want to use Yeah, sure, we can have. Yeah, we yes. just have another look. That's the same I have at home nearly. That's funny. Okay. Why do you take that off? With your electrocautery. Yeah, I don't use it. You Yes. use it? Yeah. Yes, or we always Never. use. Never use it. Cái máy sẽ để đâu? Đó luôn. Máy để đây. À. Cái máy để đây, máy xem ở đây. Do you want ultrasound? Yeah, just have a look. Huh? It's here. It's Yeah, I normally patient is more here. Recording in progress. Back here and Trên đó. Dạ, tất cả các bạn. Vandenberg. Dạ, kính thưa quý anh chị, xin giới thiệu chủ tọa. May là tiến sĩ Đặng Hữu Quốc Tịnh, giám đốc của bệnh viện. Dạ, thưa anh. That's good. So you are doing it. So you do as always. You're doing it. So I help you. Lại bị căng rồi. Okay. Như vậy thôi thì anh có đôi là thay vì là bạn hát trước kìa. Như vậy phải gắn đấy, mình tắt cái âm thanh nó đi xíu thôi. Rồi mến chào tất cả các bạn đồng nghiệp đến tham dự cái lớp không phải gọi là lớp. We just have a look. Okay. Cái cần này em có cần rút để cho em lấy. Dạ. Em có cần để này không? Dạ thôi chắc thôi bỏ ra luôn đi. Dạ. That's okay. For me, it's okay. Him? No, I help him. Okay. Okay, I can stand here or there. I don't mind. Okay. Cái này I prefer here, but Thái dùng mạnh cái you have to. Skin. Dạ. Ở trên Mặt xay thì sẽ làm thị phạm của cái đặt buồng tim, nhưng mà chiều nay thì sẽ có những bài báo cáo và chia sẻ với lại tất cả các anh chị đồng nghiệp. Thì như vậy thì thay mặt cho ban tổ chức thì chúng tôi cũng sẽ có đôi lời thay mặt sáng ngày hôm nay thôi. Hy vọng là cái lớp học, lớp hội thảo của chúng ta sẽ thực sự là bổ ích cho các anh chị, để sau đó chúng ta có thể về chúng ta áp dụng cho thực tế trên bệnh nhân của mình, làm sao mà nó đem lại những cái hiệu quả nó tốt nhất cho người bệnh. Thì đây là cái xu hướng mà ở bệnh viện của thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến tới là phần lớn tất cả các bệnh nhân sẽ được đặt. Chúng tôi cũng được biết là ở một vài bệnh viện mà nhỏ đó, ví dụ như là đặc biệt những bệnh viện tư thì cũng đặt 100%, nhưng mà đối với bệnh viện bú thì đặc thù nó lại khác, tại vì số lượng bệnh nhân rất là nhiều, có tới cả 1000 bệnh nhân, thì để mà đặt hết được thì nó sẽ khó. Thì cái mục tiêu là sẽ tăng dần số bệnh nhân sẽ được đặt những cái buồng tim này. Thì một lần nữa để mà dự rồi sau đó sẽ chia sẻ trao đổi kinh nghiệm, và hy vọng là cái lớp của chúng ta thực sự là thành công và hiệu quả. Thì chiều nay gặp cô Dian thì khi đó mình chính thức sẽ chào, xong rồi sau đó mình sẽ bắt đầu vô cái phần. Hôm nay thì chỉ xin phép phát biểu khai mạc, xong rồi sau đó các anh chị sẽ cùng coi những cái truyền trực tiếp của sáng ngày hôm nay. Rồi một lần nữa thì cảm ơn tất cả các anh chị đã tới tham dự cho cái buổi tập huấn và cái buổi hội thảo sáng chiều ngày hôm nay. Nó sẽ mất thời gian nhưng mà chúng tôi nghĩ rất là bổ ích. Mong là các anh chị sẽ cố gắng. Và một lần nữa thì xin trân trọng cảm ơn. Cảm ơn.
Như vậy sáng nay mình có lên trên phòng mổ không? Thế em chủ yếu ở đây ha. Rồi em sẽ diện rồi sau đó là trao đổi với lại các anh chị đồng nghiệp ở đây. Rồi cảm ơn các anh chị nha. Dr. Weber. Yes. Yeah. Could you tell us more? Describe something about the procedure for this patient for installing ecography machine, or the position of the patient. Okay. So it's a little loud in here, so I don't get it everything what you say. I'm sorry. Just I think you wanted me to describe how we go ahead and do a nurse who checks on him. So we have a checklist. So he looks for the infection, coagulation therapy, allergies, and so on. If everything is okay, we check the blood count of the patient. And if that's good, the patient is going to go into the OR and he's going to be put on the OR table. So in my hospital, we use only local anesthesia, so we don't have complete anesthesia. And what we're going to do is beforehand, and we just put the ultrasound up, we're always going to do an ultrasound checkup of the patient before we go and operate on him to make sure we don't have any surprises during the procedure. Because some patients, they have recurrency, they already had a port or a catheter installed. So we want to make sure with a quick, what we call the RASEVA, Rapid Central Vein Assessment, we're going to have a quick look what's going on in the veins and if everything is fine, if there is no, not a surprise or whatsoever. So if everything is fine, the nurse is going to scrub. And we're gonna scrub also, and we're gonna drape, and then we're gonna head on to the procedure. Normally the patient, he has his head turned a little bit to the side, so I go normally on the right side if I can. So right jugular vein, in my hospital we access more the subclavian vein. And then patient has the head to the side and he is having a little Trendelenburg position to avoid air embolism and also to make the veins a little bigger so it's easier to puncture the vein. So that's what we're gonna do. We're gonna do a little ultrasound. Dạ, các anh chị cũng có chị tôi chỉ xin tóm tắt lại một số ý của bà Weber. Nói thì lúc nào thì là cũng sẽ kiểm tra siêu âm trước khi mà thực hiện hết. Là chúng ta sẽ làm theo cái nguyên tắc mà RASEVA, tức là đánh giá nhanh về các đường đi của mạch máu ở trung tâm này. Và máy siêu âm thì là sẽ đặt ở phía đối bên với lại bên cạnh. Thông thường thì là báo cáo viên phẫu thuật viên là bà Weber sẽ thực hiện ở bên phải thì sẽ thuận lợi hơn so với là ở bên trái, thành ra cái máy siêu âm thì là sẽ đặt phía bên trái của bệnh nhân. Thông thường thì là sẽ sử dụng hồn, tức là mạch cảnh trong. Ở chỗ trung tâm phải thì là rất ít mà đi bằng đường dưới đòn. So he has an artery. You see this one coming down? You see the little artery going? Yeah, you see it now, the artery going over the vein. Media ơi, media bên đó có thể cho thấy cái hình ảnh siêu âm rõ hơn được, media ơi. Quay sát hơn vào trong cái màn hình của máy siêu âm. The jugular is nearly next to the carotid. Okay. Yeah. Okay. Can you see? So I don't know. You gonna? What is you doing out of plane? You're puncturing like this, or you do like this? You do like this? Yes. Yeah. Dạ như vậy được chưa ạ? Out of plane. Out of plane. Yeah. Có thể cho quay trực tiếp hơn, rõ hơn toàn màn hình và quay thẳng diện được không ạ?
So what you have to make sure, you see the vein is compressible, he's breathing in and out and the vein is compressible. So when you go ahead and do the jugular approach, you should still have a look in the vein, subclavian vein, and especially you can go like this. And you see it's open, it's wide, so there's no thrombosis or anything, okay? Yeah. So you should do this before, okay? Do you do PICC lines as well sometimes, or PICC lines? No? No. No, Yeah. okay. So that's fine. Okay. So I always do this before I go and drape him. Okay? Before I scrub, I always do ultrasound, because if I have a problem, because the vein is not accessible, or like you saw here, you have the artery over the vein, I can still go ahead and look at this side. Okay? Yes. Because once you've prepped and it's not good, so you have to change everything. So always do beforehand, just quickly. Okay? Yes. And then while they prep, you can wash and it's fine. Okay? Dạ, rồi các anh chị cũng thấy rằng là các phẫu thuật viên lúc nào cũng phải kiểm tra siêu âm trước khi bệnh nhân mới vào phòng, trước khi cả rửa bệnh nhân để có thể lựa chọn được, đánh giá được cái cấu trúc hạt mạch máu như thế nào, tích cực vào ra sao. Chứ còn nếu mà làm sau khi mà đã sát trùng thì lúc mà ta thấy phần dựa vào test ta thuận lợi hơn đó. Alo, dạ anh Minh đó. Cái này. Alo. Nói đi anh ơi, ở trên đây nghe rõ. Dạ, anh chắc là mổ ca đầu tiên luôn nha. Bắt đầu vô mổ đấy hả? Ở trên đây chờ đó thôi. Dạ, ok. Dự kiến vào buổi sáng ngày hôm nay thì là chúng ta cứ làm tà dự kiến cho trong hỗ trợ 3 ca cho đến khoảng 12 giờ này. The quarter or not? Thì tạo buổi sáng. On session is our hospital your electrocautery for you can how we Start. okay. Yes, start. Okay. Okay, perfect. Dạ. Dạ đúng rồi. Giống như mình vẫn làm cái bộ. Okay. Dạ. Chắc cổ chỉ trong cái lúc mà thao tác thâm kim rồi, còn cái bước luồn ấy thôi, còn may rồi gì đó chắc là em làm hết đó. Dạ. Để chị Trinh vô luôn cái phụ để chảy xăng này kia rồi. Dạ. Anh Phòng ơi, anh media Phòng ơi. Okay. Dạ. Dạ em nghe anh ơi. Anh nhờ anh quay phim chút nữa, chắc là sẽ cho cái màn hình của
rõ hơn, trực tiếp hơn. Cả giờ cái máy quay phim đang đối diện là cái màn hình máy siêu nó sẽ trên để cho hội trường dễ theo dõi hơn nè. Tại vì nếu mà cái góc nhìn này của máy siêu thì gần như chúng tôi không thấy được gì cả. Có nghĩa là quay ra rõ hơn. Cam bàn đó lúc chút xíu mình phải xong một xuống về phía bên đây rồi xuống về bên đây Các bạn cũng có một là giống con đây Media đổi cái góc quay của máy quay phim ở trên đầu bệnh nhân sang cái bên hông phía sau lưng của phẫu thuật viên được không? Để có thể quay được cái màn hình của siêu âm. anh nói là anh em có làm phải sạch không nhiều quá anh nghe anh nói lớn rồi. Vừa nãy có nhiều âm thanh quá em nghe rõ cho em nói lại giùm em với là Trong thời gian trở lại, mấy anh chị mấy quý thầy cô chắc cũng đã có kinh nghiệm làm những trường hợp này rồi, không biết có chia sẻ kinh nghiệm về việc đặt hay không? Tức là mình không được các anh chị làm là dưới siêu âm hay là làm dưới siêu hay là có đầy đủ cả thì tôi nghĩ là làm theo kinh nghiệm thôi. Bây giờ thì nếu làm siêu âm chọn lựa một thành phần cạnh trong không phải liên quan đến trường cạnh bên và tóc nhất là chương trình. Xin lỗi, không biết anh công tác ở bệnh viện nào? Bên đại học vậy nếu mà game này làm này cũng báo game rồi, không? Còn dưới đòn thì vẫn tập, nhưng mà ví dụ là bên viện. Nếu mà anh làm cái siêu âm thì anh làm đi theo đường implant hay outplan? Nếu được bên thông tin người ta là bằng cách nha. Khi em có bằng cách nha, có thể là đây cái chỗ nối 0,5 đến 1 thì tôi ở thành đường anh và đó là đi từ bên vào. nếu mà có thể khó thấy được. Còn nếu anh tê thì một số sau này anh thấy được lộ cái đường đó gọi là tay dưới da gì đó. đường nó to vậy. Chút phải thêm câu hỏi thêm cho bà Weaver để xem là bà Weaver sẽ đi theo đường nào. Sao anh? Ở đây có ai ở bên chỗ đơn vị của mình là có làm với Sian không? Có Sian lên kiểm tra không? Ở bên Chợ Rẫy. Chợ Rẫy Long. Không biết mình bên chỗ mấy anh chị đặt này thì là sẽ sử dụng mấy cái xăng trải dài luôn hay là chỉ là làm với xăng lỗ nhỏ bình thường thôi? Okay. Oh, you're gonna operate. Là cả phẫu thuật viên lẫn bệnh nhân là đều phải xăng lỗ trải. Okay. Ngay cả cái trường hợp đặt CVC thông thường, những trường hợp đặt trên tâm thì người làm thì những một viên, còn bệnh nhân được xăng lỗ xăng 2 càng thôi rồi. Yeah. Okay. It's 6.5. 0.5. Yeah, that's perfect. 6.5. That's good. I can take him.
Dr. Weaver? Yes. Yeah, in this conference room, we have one question about the waterborne of for the podcast implantation. I heard that you use the outplant technique. Is that right? Yeah, out of plane technique, exactly. Yes. In this conference room, we have one surgeon in the Medical University Center, and he recommended he usually use the outplant the implant technique, and he said that with the implant technique he can save the longer of the catheter. He put the position of the catheter in the lowest part of the neck, and he said that it's healthier, it's safer for patients. What do you think? I try to get the best view of the catheter, of the vein. So normally I take the lower part. Yes, that's what you say. I'm sorry because they were talking. I couldn't hear it. Chắc là để chiều nay mình sẽ đặt câu hỏi trực tiếp, nó sẽ dễ dàng hơn. Qua thì là cái kỹ thuật này thực ra thì phải là an toàn, ngay trong chỗ nối và trên nó không phải nào để bị khéo họ là như vậy là chỉ có vài người bỏ và cái thuật ca đen nó ngắn hơn với hai nữa là có thể làm chán thì bệnh nhân sẽ chịu mà mấy thứ là nếu anh muốn một vô cái vùng tim nằm chính giữa, còn nếu mà khi được ATR là vùng tim ra ngoài cái gì đi tạo cái độ cọc ít hơn, còn không sẽ bị động, còn cái đường dưới này sẵn được. Bên ung bướu thì hiện tại bây giờ thì cũng có nhiều trường phái. Đối với chúng tôi thì thực hiện cái này cũng khá là lâu rồi. Thời gian đầu thì tôi đã nói rằng là để giúp ích cho các phẫu thuật viên mới bắt đầu làm thì các khuyến cáo đều nơi khuyên là nên đi bằng đường implant, tại lúc đó chúng ta sẽ kiểm soát được cái đường đi của cái kim nó tàn ngộ. Chúng ta sẽ khi nào mà các anh chị quen What I suggest, you're gonna go and do the puncture. I help you, and I can do a little bit of the rest. Okay? I do the puncture. Yeah. And then I can help you with the rest. I can do the rest. Okay. Yes. Okay, because of insurance, I can't do the puncture. Oh, okay. Okay, because it's pneumothorax or something. Okay. Yeah, okay. So you can do the puncture. I can help you and I show you a little bit what I do. Yes. And then I can show you how we do it, and I can do the rest with you. Okay? Yeah, I will do the puncture first. And Yeah. Okay. So I can comment on the. Or may have the name. My name, Diane. Dr. Diane Weaver. Yes. And your name again? Dr. Juan. Juan. Today I and Dr. Viet Nam. Okay. Okay. Great. Tức là bên anh cái đầu gà tê thường thì anh khuyến cáo của đầu. Câu hỏi thì rất là hay, đó là different things than better. Mà chúng ta Can you get chlorhexidine? theo làm dưới hướng dẫn siêu âm để kiểm tra. It's proven to be better. Trong cái thời gian đầu lúc thử nghiệm It's not available in Vietnam. Chlorhexidine. Tôi mới chỉ chụp list qua Not để rút ra được kinh nghiệm là vị go trí and show them studies.
cái bọt nằm Chlorhexidine? dưới này Yes, vị I trí have better. never studied. vị trí It's thuốc better. nào ở trên đây So if the price is the same, khoảng cách I don't know money, đồng catheter nó nằm ở vị trí nào doesn't matter. Doesn't matter, but it's bởi just vì habit. Okay, okay. Yeah. You should go and change habits. chúng ta không có scan You're the young one. sau đó làm xong thì chúng ta mới chụp lại scan lại, đến lúc đó chúng ta muốn sửa Yeah, lại so you can change habits. tại vì Go them studies. đã giờ chụp ra là nó may xài xong hết It's rồi, easier to giờ có kết see quả and scan lên, bây giờ ultrasound. cái đầu của catheter giờ nó nằm đúng là vị trí mà mình mong muốn. Vị trí mình mong muốn tức là nằm ở chỗ nối giữa mạch chủ trên và tâm nhĩ, hoặc là ở một ba dưới Before trên, the đúng không ạ? Hai chúng ta đều No, mong my muốn hospital is là ở nurse. tại vị trí đó, nhưng mà We thực have tế chlorhexidine. ở tại nhiều Like cơ a thing sở and they không clap, phải chỉ then là dụng thuốc này, ở nhiều cơ sở khác tại bây giờ thì không có được làm dưới, không có siam để mà làm để kiểm tra ở trong cuộc mổ, thành ra thời gian đầu nó là vài trăm ca đầu. okay. Thì chúng tôi phải cứ làm xong chụp, làm xong chụp, làm xong chụp, Oh, okay. để đánh giá được là But cho cái chlorhexidine is enough. làm thì ở now practice with kích thước cái vị trí của catheter nằm vị trí nào là phù hợp nhất. Yeah. So can I open it? Okay. Can? It's okay. Dr. Weber, we Yes. have a question about the position of the tip of the catheter. Yes. So if we use only with echocardiography, how can we measure the length of the catheter in the right position? If you use only echo ultrasound or ECG? Ultrasound. Ultrasound? Yeah. Well, you have to have somebody who is very good at cardial ultrasound, and you can do the bubble test. So you can have this ultrasound from here, and somebody can inject, in fact, it's just a saline solution that you shake, you inject it, and you see the bubbles arriving, and then you know that you're right at the right place. So you can see the catheter, either you can push it a little bit or take it out a little bit. So you must use the echocardiography proper for the bubble test. Yeah, you can do the bubble test in the OR, but you would need to have somebody who's working with you. You need a second person who does it for you. I don't have this luxury in my OR, so I do this. And I have another OR where we can use the ECG, so you have to have a look at the P wave. So there is a special thing that you attach to the catheter, and then you have the electrodes, and you can see with a little computer, you can see the P wave going negative, and then you know you're too far, and then you can take it, and then you have the positivity, and where the positivity is highest, you know that you're at the atrial cava junction. So what I do beforehand, I always prepare my stuff before, because I don't have the luxury of having an OR nurse. So I prepare my stuff. So I have a look. This is good. Yes. Okay. So you have saline or? Các anh dùng cái bubble test vậy. You have nước muối thì cái mình. Okay. Có cái sử dụng mà. Oh yeah. Okay. Tại thì rõ ràng ở bên Việt Nam chúng ta không có sử dụng cái này. Bubble test tức là Like a 5 millimeter syringe. mổ đó luôn để But no Lualok, yeah. Just bằng nước muối. yeah, 5. And no. Cái hình Yeah, ảnh like this. giống như bong bóng ở cái mạch chủ trên và nhĩ, hoặc là bà Weber nó có sử dụng thành cái để mà lúc mà xuất hiện cái sóng về đảo ngược ở trong để nó nằm ở trong tâm nhĩ để nơi đó. Okay. Okay. Any purpose. Okay. Okay. So what I do is like I go in like here, and I flow. Yeah. Yeah. Then I do my catheter. Flush my
I flush my catheter. Cả đầu ai hỏi với là bà I Weaver check, vậy not Hoàng because I want to flush it, because I want to see See. if it's not broken. Okay. Broken or Yeah. damaged. Exactly. And then I prepare it. I put it in like this so I can take it. Okay. And you have the rings and everything. Okay, that's fine. So you remember with the rings, when you put the catheter on there, don't go all the way. media with the ơi catheter. cho quay hình cái bà Because the Weaver ring bị is cái going bộ to dụng push cụ the catheter. So when you go to the end and you push it, it will become crumbled like this. Yes. And so it can get off. Okay. So không, never push it. cái bộ dụng cụ chứ không phải quay bả. Đây cũng là một cái bước mà rất là quan trọng mà tất cả các viên như là người đặt cần phải chuẩn bị cái bộ dụng cụ. Chúng ta có tất cả là đều có một đi theo hình set hết rồi, một bộ set hết đầy đủ, nhưng mà chúng ta cần phải chuẩn bị bộ dụng cụ này. 5 mm. Dạ. Anh đang làm dạ. So before procedure, what we do is like we have the Uber needle and we check the chamber, we flush the chamber, okay? We check the catheter, not to rinse it, but to check if everything is okay. So we just check the catheter, have a look if everything is okay. Okay, perfect. Okay, we check this and we check it, okay? We put the guide wire like this at the end so we can put it in easily, a little bit out. And then we prepare our needle. So the needle is, okay. So this to the end, so we have so we can, like this, okay? And what we're gonna do, since we do jugular and we know how that we have to tunnel, we're gonna put this a little bit like this. And we put it on already, so we are prepared, okay? So, okay. Perfect, so we can go. All right. Yeah, I check it. Yeah, for them again. Where's mine? Oh, you put it off, okay. Okay, normally for this one, I'll use a Lua lock, so lock one, okay? Yes. So, okay, just, okay. So everything's good. Everything is good. Các anh chị có thể thấy cách thức chuẩn bị của một cái bộ dụng cụ là trong cái bộ dụng cụ này ở trong nước muối, hoặc là nước muối có pha heparin và bơm tráng các dụng cụ này, lấp đầy các dụng cụ này. Cái lòng ống đó phải là toàn bộ là dung dịch để điều trí là một, và cái thứ hai là để lấp đầy tất cả các dụng cụ bằng dung dịch này. Dr. Weaver, we have a question about the liquid for the catheter. You use normal saline or with heparin? We only use saline. We don't use heparin. Only saline. And we do. I'm going to show you at the end. We do what we call the push-pause technique to rinse the catheter and the chamber very well, and we stop it while taking off the Uber needle and injecting. So we have what they call the positive pressure. So that's what we're looking for. Yeah. Có một số nơi thì là sẽ có sử dụng là cái muối acylic pha với lại heparin để lidocaine. Yes. Use a little bit. Và sử dụng là cái nguyên tắc là tức là push pull chứ không có phải là bơm cuốn xuống mà phải lúc nào phải You do it while you're doing it. Okay, so you go ahead and do it, and you put yourself in here, and now you do it, and you go to the vein while you inject. You go to the vein with this one, and you stop at the vein. I usually go. No, like this. Okay. Yeah, go ahead. Yeah. Dr. Weaver, can you describe for us the sign for recognizing the vein and the artery and the nerve? When you go out, you inject just a little bit, not much. Okay, perfect. Because if you inject too much, okay, inject. Okay, you did it. Okay, enough. Normally, okay. Puncture needle.
So you hold it. Okay. What I do is like, I just show you. Okay. What I do is like, I go ahead like this. Okay. So you don't take. Okay. Somebody, you go. No. So you have it like You this. have Okay. more control. More control. Yes. Okay. And that's why. Can you somebody? Anh nhìn ở đây thì các anh chị có thể thấy là ta sẽ đi theo đường outline phải không ạ? Perfect. Go ahead. Okay. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. So watch out not to puncture the artery. So you should aim a little bit. You see, yeah, no, you can have a look. So you know you're like there. Okay. Okay. Yeah. Go ahead. Always see. Okay. Okay. You can put the patient a little bit in Trendelenburg position. That's better. Quay lại dò người này cho điện thoại đấy. Yeah. Go ahead. Yeah. Watch out for the artery. Okay. Okay. Okay, go down, go down, go down. You're perfect. You're good like that. Yeah, perfect. Go ahead and puncture. Go ahead and puncture. You're in. I think I get So have a. Okay, you're not. Okay. So what I do once I'm through the skin, I put it in here and I try to, while I puncture, I try to aspirate. Okay. aspirate. Yeah. Okay. Watch out. It might be too deep already. Okay. You got it? Okay. So take it off the syringe, guide wire. Okay. So that's why it's important that you put the patient in Trendelenburg position, okay? How far should we go? Yeah, you go. Yeah, that's fine. Okay, that's fine. So take it Các off. anh chị ở đây đặt thông thường là đặt bệnh nhân nằm ở tư thế nào? Lemper hay là kê gối ở dưới vai hay là gì? So it's fine. Hay là So vẫn just not to lose it. Okay. Okay, so you can put the table a little higher or not? Các bạn lên. Anesthesia? Anesthesia? Cái này trên Lemper thì nó sẽ dễ hơn. Yep. So just you can leave it here. Nothing will happen. Yeah, secure it. Okay. Okay. So anesthesia? Yeah. It's anesthesia? Yes. Okay. So you want to tunnel it like here, okay? So what I'm gonna do, I put anesthesia in here. Under the skin. And while I'm in, I'm doing my pouch, okay? Doing my pouch, my pocket. Yes. Okay? Không đồ dài là có nhưng mà các bạn Oh, I go all the way. Ah, okay. The pocket is the armpit a little bit, so approximately here, along the arm. Okay. Along the arm. Yeah. So you have a longer one. Cái kim dài hơn. Cái kim nào dài hơn? Do you have a longer one? Green? Green? The green one? No, you don't have? No, no worries. Okay, no worries. Okay. So what I do is like, I go this way. I do it like this way. Cái kim cam nó hơi dài hơn mà không? Dài hơn xíu thôi. Okay. And last. Okay. Okay. So when you have patients with lots of, okay, you're gonna strap them. Okay, so this one goes, so you have spades. Yes. Okay, so women, knife, 15 or 23 knife. Yeah. Okay. Oh, okay. I never use those. You have a 23 or 15? 15, yeah, 15. Yeah, this is dangerous.
Hai nước phụ vải. Khánh Hoàng. Thank you. Okay. So you're anesthetized. And then you... This one is for the pocket. This one is for the pocket. Okay. And then here, okay, you go on the catheter and do just a little bit, okay? 2 to 3 millimeter. Yeah, I don't take much, but you make sure that Go through the skin. Yeah, through the skin, and that your is free, okay? Yes. So you can see it's free. Okay, so mosquito. Okay. So this one is important, so you avoid kinking, okay? So you go like this. Yes. You see, you do the pocket here. This is important here, pocket, okay? So, okay. Dr. Weber? Yes. We have a question about the incident. I saw that you used the vertical incident at the puncture of the needle at the neck. Is that right? Why do you use the vertical incident? Okay. Media bị mất tiếng media. Thì thông thường thì ở chúng tôi thấy là chúng tôi nghĩ là đi cái đường ngang nó sẽ thuận tiện trong cái việc mà bẻ cong cái đường đi của catheter hơn. Không biết sao lại bà này sử dụng What I do is I open it up here, maybe a little small, but then I don't go and open it up like this. I open it up like a triangle. Okay, so wide here, and then just a little bit like here. Okay, not more. Okay, and then what I do to stop the bleeding, because I don't use the coarser, I just put in this one, like packing for the liver. Yes. So I leave it in, okay? Here we do the incision lengthwise. Yes. Yeah, but if you do it lengthwise, aesthetics is not as nice because you have the catheter here, and here you have the catheter here. You're gonna see, okay? Yeah. So I just prepare a little bit. Like this. Có nghe được sơ mà. We have another question about the depth of the port. The depth of the depth of the flap of the. Can you tell me about the depth of the flap? I didn't get it. What is it? He said he asked how deep should you go? Just under the skin here, just under the skin, not far, not very far, because when you go far, you have the risk of flip over. Yes. Okay, and it's difficult for the nurse to puncture. Yes. So you don't want to go too close to the skin because it can go through, but you don't want to go too far. Okay. So how that is the best depth of the flap is about 0.5 centimeter or 1 centimeter or 2 centimeter for example. Or I would say what, 1 millimeter, 2 millimeters. What? Yeah. Cô chỉ nói là đi vừa qua lớp da thôi, không đi sâu quá. Really? Yeah. Because if we put the porter too closer to the derm, it's dangerous for the insurance. Do you think that is it right? We prefer to use we put the port under the fascia, the superficial fascia, superficial fascia. No, I only put it under the skin.
always working. So never put it under fascia. It's way faster like this, and we never have any problems. Especially nurses, they find the catheter really well, or the port chamber. So we always do it like this. If we have somebody who is really obese, sometimes to feel the port. Yeah, you have always to feel the port. And somebody, when it's too obese, we're going to put in the port on the arm sometimes. Yes. So it's easier for the patient. It's not flipping over, and the nurse can easily touch it here. Okay, here you go. Các anh chị có câu hỏi gì đặt cho bà Weber mà, nhưng mà cái cũng là đầu tiên thấy nhận ra là có người lại đặt dưới da luôn. Trước giờ thì tôi rất là sợ ở ngay dưới da, tại có những trường hợp là nó bị loét rồi bị lộ cả trong thời gian ngắn sử dụng thôi. Thành ra sau tôi cũng chưa có tìm thấy những tài liệu nào nó là đặt ngay dưới da đó. Chỉ nói rằng là cái khuyến cáo đặt ra là cái độ dày của cái bạc da cỡ khoảng từ 0,5 đến nói thiệt là 2 cm quá dày đối với Normally I tunnel before. I just see I was like distracted. Dài của cái tim nó phù hợp. Các bạn chiều nay chúng ta sẽ hỏi kỹ lại vấn đề này ha. He distracted me. Yes. Okay, I'm sorry. So just put a hand on it. We don't leave it or lose it. Okay, just put a hand on it. Hold it. Okay, this one. Hold it. Okay. Okay. So okay. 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 Catheter is okay. So now you can take. You put this a little bit further in. Leave it. Yes. Yeah. Okay. And take everything out, the white one and the catheter, the guide wire. Take the white one out too. Take the white one out. Okay. And put the finger on it. Okay. Right here. Yep. Just push the finger on. And then you go ahead and put it in. Okay. Okay. Put in. Okay. Now you can go and peel it. And while you peel it, push and take it out. Yeah. Okay. And take it out. Not in the. Don't peel it in the skin because it's widen the vein. Okay. And the patient can take it off. Take it off. You're good. Okay. Syringe. Yes. Without needle. Is it saline? Saline? Nước muối. Okay. So I looked it up. It was approximately 12 centimeters. Okay, so you can take a look. 12. Các anh chị cũng nhận thấy là nếu mà vị trí đâm hơi cao của phẫu thuật viên nằm ở gần như là đỉnh trên của tam giác đó, thì cái được đo ước chừng So what we do now, 12 cm từ chỗ we have a này. look if we have a return. Nếu mà chúng ta đặt thấp hơn thì đường nó dao động cỡ khoảng từ 11 đến 14 cm. Cái kinh nghiệm chúng tôi nhận ra trong cái quá trình mà tại bệnh viện của mình thì đặt trong chúng tôi nhận ra những điều này cỡ khoảng nó còn tùy thuộc vào trong chiều cao của bệnh nhân gì nữa. Và nếu mà ở vị trí mà I just measured it here. So yeah. Number 2. Yeah, approximately like this. Yeah. How do you measure? Just like you, we measure from the sternum or the forward, the costal to here. Yep. And then we plot the distance from the clavicle to the side we puncture. Yeah, exactly. Yes. Okay, so you leave like a centimeter. 1 centimeter. Approximately. Okay. The ring. Cái vòng. Okay. So the ring is always in the direction of the port. Okay. So what is important when you put it in?
You don't push it to the end. Okay, you push it in a little bit. Okay, yes. Okay, but not to the end. Okay, that's very important. Mình không đẩy hết mà mình chừa là một chút, rồi mình đẩy cái vòng vô sau thì nó sẽ vô hết. Yes, yeah, you can hear the click. Anh chị có thể xem tham khảo mấy cái tiêm này, các anh chị sẽ nhận ra nó sẽ có những cái khớp giữa cái đầu nối giữa buồng tim và cái catheter. Thì có những cái khớp đó lúc mà chúng ta luồn catheter vào trong cái đầu nối giữa catheter và cái port đó, chúng ta không có đẩy hết toàn bộ những cái catheter vào trong cái port này đâu mà chúng ta chỉ vừa đẩy qua cái khớp của nó thôi. Và đến khi mà chúng ta nối với lại cái ốc đó, thì nó sẽ vừa kích lại, chứ chúng ta đừng có bao giờ mà đẩy hết toàn bộ mà lúc cán vào trong cái đầu nối này hết. Như vậy là vô vấn cắn đầu. Cái thiết kế của nó là như vậy, thành ra không có lo tuột. Mà nếu như mà mấy anh mà lại đặt mà sâu quá, đặt lúc cán vô, cái lúc mà gắn thêm cái ốc nữa nó sẽ bị đụng. Nó sẽ bị đụng cái catheter giữa catheter và cái rắc nối đó, nó sẽ bị đụng, bị gặp lại. Only one size không bao giờ mà đặt hết lúc cán hết catheter vào because this one is a little big for this guy. So we adapt the size of the polycytes to the patient. Very big one. So for people like this who is not very big, we choose a smaller one. Huber needle, gray one. Yes. So I test it. Okay. So good blood flow. Okay. So push pause. Okay. Push pause. More saline. Bên công ty hỗ trợ giúp Trang ha. Okay. Is saline? Yes. Okay. So you push pause, and then you take it out while injecting. Okay. So yeah. For what? For what purpose? This is the positive pressure that prevents that you have the in fact what it does is it leaves a drop on the end of the catheter, so a drop, and that prevents the blood flow to go in. Yes. So that's the way we do it when you don't use the heparin. So you push pause the pressure. And push pressure and then take it out under pressure. Yes. Okay. All right. So I never closed this one. I put Steri-strips on it. I don't know if you have Steri-strips. Yes, we do. Yes. Yeah, so I never close it. So I will close the wound. Yeah, if you want. Okay. So you have intradermal or you use vicryl? Yeah, Okay. We have one for Just to adapt. Nhận ra cái bọt của mình đặt rất là nông ha, nó lộ với da luôn, rất là sợ luôn. Tôi không biết sao chứ ở Việt Nam gặp nhiều ca. Tôi nói là nếu mà với bệnh nhân này thì sẽ lựa cái bọt nó nhỏ hơn. Cái bọt này thì hơi lớn so với cái kích thước của bệnh nhân. So what you can do before, if his patient is very thin like this one, you can put it more here. Yeah. Here the tunnel is a little further, but at least you have more. Okay, so it's a little aesthetics, better result. Lower. Yeah. You put the... Cái này nó hơi nhỏ một chút, anh chị thấy cái cục tim nó có cái thắt ở đây. Nếu như chúng ta lúc mà chúng ta quyết lại cái thắt này thì chúng ta chỉ cần đưa cái qua cái thắt đó, chứ đừng bao giờ lâu quá hết lúc càng tốt tinh tập ở này. Thì lúc này chúng ta đưa vào trong cái we don't use the cauterization. We do it like press, and we do a strapping for 2 hours.
avoid hematoma. Chắc chắn là chắc. Sau đó các anh chị có thể kiểm tra Because lại. I only local anesthesia. When you do the cauterization, it smells bad, and the patients don't like it, so we don't use it. Đi cái da trước sinh phẩm. Các anh chị có thể thử nếu nha có. You mean we should apply some pressure? Yeah. After. Yeah, that's what I always do. Yeah, but I mean that's so you avoid the hematomas. So that's what we do because we don't use the cauter. So. Trong thời gian này các anh chị có câu hỏi gì đặt cho bên phẫu thuật viên không ạ? Dr. Weber? Yes. Yeah, so we have some experience about the ulceration of the podcast, and we think that if we put the pot too superficial, that means under the skin, it's too dangerous for the ulceration. Do you think that it's the right reason for us when you put the pot deeper than you? Well, we always put it under the skin because it's way easier for the nurses to puncture it when they are in outpatient clinic or at home. And we never had problems with it. Well, okay, if you have really, really thin patients, you might consider to put it under fascia like you do. But we only we do it this way all the time, and we never have any problems. And if, for instance, I don't know how you do it here, but when we take the port off, it's very quickly done and very easy. So it helps us because we have lots of patients. We are two. It's me as a surgeon. I got my colleague who's anesthesiologist. We are only two. And we operate on 3,500 patients a year. So as you can see, it's very, very fast. It has to be done very fast. And if you do it this way, it's just you open up, take it out, and that's it, 5 minutes, not more. So it's less time consuming too. But the main reason is it's easier for the nurses to access the port. And we very rarely experience the flip over. And it's very rare that we experience a flip over. Only in some patients who are very obese, we see that sometimes. But normally, if you see those patients, you know already that's going to happen. So we put in a portacath in the arm. So we do a PIC port in this case. Yeah, thank you. In this center, in this hospital, we put about 2,000 cases a year. Mm-hmm. So, but we have you're doing a lot too. Yeah. Yeah, we have some experience about the ulceration. You have bad experience about subcutaneous? We think that it's dangerous when we put the pot superficially. Okay, so it's dangerous because it can go through the skin, you think? Yeah. Oh, okay. Okay. Well, I've been doing this for a couple of years. I've never seen it. So when you have to choose your patients well. So if they're too thin, you might not do it. But if it's an average patient, there should be no problem. We never saw any problems with it. So we always do it this way. So. And how about the fixation of the portacath? Do you have to fix it or just put it in the pot? I didn't get it. Do you have to fix the pot to the? Oh no.
No, I never fix this. I just showed my colleague here that what I do is like a triangular shaped pocket. So as you can see, the port is also a little bit aerodynamically shaped. So I do the triangular pocket and I push it way down into the pocket. So normally it doesn't move. Could you tell us more about the triangular? You said that we don't understand that. Sorry. The triangular technique. Yes. You can describe more about the triangle. Oh yeah, I just do the opening of the skin like this, and then I prepare my pocket underneath. I open it wide here, and I go in a triangular shape in this. So when I put you see, I open up this way. So I put my catheter or my port, I push it in until it goes no further. I show you on the next case. I show you better again. Okay, thank you. Nên cái đàn bia này nếu về quá trình em có kiếm là bên anh thực tờ với như liều thuốc nên truyền nhận nhanh nên em hay ví dụ bên tập trung cái là đầu cai rồi sau mà em ví dụ nếu mà đâu cái này lên thì họ trong lên là chịu không là cái lúc là sau còn sau mà nhân kêu đây là chạy rồi mục đích của mình là làm nuôi dưỡng họ. Hay là nuôi dưỡng nó còn dễ hơn là bên hóa chất nữa. Bên hóa chất nó còn có những biện pháp hóa chất không tốt tỷ lệ bị lộ rất là nhiều chứ không phải là thấp nha. Nãy chúng ta có đặt câu hỏi về cái việc mà cố định cái vùng tim này có cần thiết là bắt buộc phải cố định hay không? Tại tôi cũng đọc những trường hợp nó bị lỏng. Các anh chị cũng đã từng có gặp những trường hợp đó rồi. Nếu như chúng ta không cố định đó là chúng ta làm tạo cái túi của cái buồng tim nó rộng quá thì nhiều lúc nó bị lỏng. Thì theo kinh nghiệm của bạn thì là bạn sử dụng cái tạo cái túi đó tam giác để không biết ai thấy là chúng ta sẽ còn kỹ được tại sao và sẽ mô tả kỹ hơn là tạo cái túi mà tam giác cho nó để cho nó đỡ lật hơn. Mà tôi nghĩ thế nào có trường hợp lật là nếu như không cố định. Then we have a big one. Yeah. Bên mổ mình sẽ băng ép một chút để tránh cái hematoma sau mổ. Còn Hàng hỏi thử khi nào thì có thể sử dụng được cái buồng tim này sau khi mổ thì bạn ơi. After the procedure, when can we use the port? When? Oh, we use it right away. Có thể xài được ngay anh. Đó nói là có thể xài được luôn. I have to wait. No. That's why you put the port. Normally, when you put in a port, you don't put it underneath the incision, but far away. So that's the reason why you can use it right away. We sometimes we put in the port and they go to the outpatient directly and they're used. So we leave even the Yuba needle in there. So that's not a problem. Các anh chị ở bên đơn vị của anh chị từ ngặt xong thì khoảng bao lâu sau thì là sử dụng? Dùng liền luôn. Các nơi khác thì có sử dụng liền mà. Để theo khuyến cáo thì là chúng ta đặt mấy cái này là thông thường là đặt theo nghĩa là CV, elastic band, you know, like you do for the strapping. CICC hay PICC thì sử dụng liền. So we use elastic. Theo khuyến cáo thì cái bột này nên để khuyến cáo thì tốt nhất là nên để tuần lễ. Mổ gì nó lặn hết rồi. Tại chúng ta sẽ sử dụng lên thông thường là hóa chất ở các trung tâm của ung thư, thành ra thì sử dụng tốt hơn, mà cũng có những cái khuyến cáo sau này có những guideline khi mà sử dụng cái hóa chất thì có thể sử dụng normally it's bigger, so ngày sau 48 đến 72 tiếng để nó tránh cái tình trạng là có những always have a little hematoma, but it's not important. Bây giờ bệnh dưỡng bú là thực hiện theo cái khuyến cáo đó, tức là để chỉ cần phải sử dụng sớm mà có sử dụng hóa chất thì nên chờ khoảng 48 đến 72 tiếng sau. Còn nếu như mà truyền bằng nước muối sinh lý thông thường hay truyền dịch thông thường thì có thể sử dụng liền được.
theo khuyến cáo tốt nhất thì vẫn là 7 ngày để mà sử dụng. Còn theo cái kinh nghiệm của bà Weber thì là sử dụng liền ngay được. You okay? You're comfortable? Yes. Yes. He said that in some research they say that we should delay the time to use the port. Okay. Up to 5 to 7 days. Oh, okay. Yeah. We don't do this. Yeah. So I just recently been to Rome. There's a big Italian group around Mauro Pittirutti. He's very famous. He does lots of guidelines, and they use it right away as well. Yeah. So they have this OR here, an outpatient clinic on the other side. So the lady comes in, they put in the ports, and they go over and have chemotherapy. So yeah, and we do this also. So we have no problems with this normally. Và nói nước ngoài là người ta có thể tại cái xài Mỹ ti lông để các chị ở tại bệnh viện Ung Bướu thì là chúng tôi hiện tại giờ là sử dụng bệnh chỉ tan cho cả vết rạch da ở cổ và cái vết mổ thạch hòn. Cái đó là nó sẽ tiện lợi hơn cho bệnh nhân rất là nhiều. Còn riêng bà Weber nãy anh thì thấy thì cái rạch da trên cổ thì bà không có may luôn, phải dùng sterile stick để kéo nó lại. Sterile stick cái băng keo mà kép những vết mổ nhỏ. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là việc may ni lông không có gì đặc biệt, không có gì đặc biệt đó. Rồi sau đó cắt tiếp. You only use it, you do always general anesthesia for the patients? we just do the local anesthesia. A little bit of sedation. Mấy bệnh viện khác thì là có bao giờ mà đặt cái này mà dưới gây mê không? Hay là chỉ làm dưới gây tê giống như thế này, hay là tiền mê chút thôi? Có ai làm phải bắt buộc làm dưới gây mê không? Chỉ làm gây tê. Bên em thì phần lớn là cam chỉ tới quần đó. Đây. Cam. Just local. Okay. So you don't do general anesthesia, just local? Most of the cases do just local. Local, that's very good. Yeah. Okay, perfect. How about your experience? I do only local. Yeah, we only do local because we don't have the time. I have one OR only for us. So it's next to the outpatient clinic. We have an OR, like one room, yes, and another room where we can have the patient, and a room where we have computers, and where the nurses and we are, so we can check the CT scan or whatever. And then it's always a flow. So we move to the next case. Yeah. Next patient, go in. Yes, we take one out. We do next case. Yes. Perfect. Okay. How many cases you do a day in Các chỗ của anh chị thì là phẫu thuật viên làm hay là bác sĩ 15 and 18. Yeah. Nằm can thiệp làm những cách gì? It's all the time like this. Yeah, and we are only. You're almost the same here. Yeah, you see. So. Yeah. What we do is we do about 10 ports. So my hospital, we do 10 ports. And the rest, PIC line, CBC, hemodialysis catheter, pseudoapheresis, but 10 ports, and the rest is emergencies. Còn CITC thì là gây mê là. The port. Oh, okay. You don't do PIC lines? Yes. We don't have any experience in PIC lines. Okay. But you should consider to start doing the PIC
ports, so you put in porticas in the arms. I've read about it. Yeah. Còn lại là là một từ làm Material? Okay. Yeah, because in fact, it's that's what I told him. Baigan, they have these ones, they have the big ones, and they have the tiny ones. Yes. So it's what they call the baby port. So we use this. Trên bên mà có ai chưa kịp tốt thì cái sân khấu tôi chắc 60 độ là chỉ phải là cái mặt trên nhìn người luôn qua cái bubble ra rồi á nhìn được cái nó để muốn xác định đúng vị trí này, đừng ra đến bị chắc chả cần phải đến thế đâu, làm cái điểm mặt trên vai dưới phải thân là nhưng em muốn chính xác. Hồi lúc trước thì cũng có tổ chức nhiều cái hội thảo về cái này, có nhiều chuyên gia qua giúp đỡ trong cái việc phẫu thuật cũng như là chăm sóc. Thì có một bác sĩ phẫu viên ở bệnh sinh thì có nói về cái vấn đề vị trí của cái đầu tiếp này ở vị trí như thế nào là tốt nhất. Thì it's hard for the nurse to find it. Yeah, to find the port, and sometimes when you lay down and all this comes up, the port sometimes flips over, or the catheter moves a lot. So you have the risk of catheter dislocation too. So sometimes put here. Không biết cái chuyện đó nữa, chỉ khi nào tình cờ đi làm siêu âm tim thấy nó nằm trong nhĩ thôi. Thì thật ra để nhận có triệu chứng gì đó thì vẫn cứ sử dụng bình thường. You have it? Yeah. Đang lo cả. Same issue. Oh, okay. The port turnover. Yeah. It's hard to find the port. It's hard to find. Yeah. So sometimes when it's hard to find, normally I put it here. I didn't aim it well, but normally I put it in here in patients. But in outside, phát hiện ra hoặc là bác sĩ tình cờ phát hiện ra. So, but when you have big ones, I sometimes put it here. Nguy cơ những biến chứng gì đó trên flips over less because thành ra chúng tôi sau này có I try to do it in here then. The big ports. So, but in my hospital we mainly do the subclavian. We do it a lot, but big ones here, because when you do it like here and you have so much fat, sometimes the catheter gets killed. Cái câu hỏi rất là lý thú và rất là nhiều buổi chiều ngày hay đó là vị trí của cái ở vị trí nào nằm trong tâm nhĩ thì được cái câu hỏi nó là nằm xuống luôn chủ dưới luôn cũng không sao, miễn là nằm trong phần ngực, tức là phần tĩnh mạch chủ trên, nhưng miễn là đừng có phải là tĩnh dưới đòn hay là tĩnh mạch ở khoang lồng ngực. Nằm trong nhĩ hay tĩnh mạch chủ dưới mình nằm ở trong lồng ngực là được. So how many rooms do you have for port? 2 rooms. 2 rooms? Yes. Oh, good. Today, 5 person. Okay. 5 patient a room. Okay. Tôi đang xử lý cái tắc thế nào, tắc là thế về như lúc mình tiêm được và về chúng ta cần very good. Vì chúng ta là đổ vỡ gì đó thì mình ra cũng bơm mình không tiêm được. So you put the name of the patient and thấy cái đó là chút nhất. Các bạn chiều nay ta sẽ thảo luận kỹ về vấn đề này. Một cái biến chứng của cái tim bản thân của dưới da đó là cái là nhiễm trùng. Okay. I like this ultrasound. I have the same. Difference. A little bit different. Yeah, my colleague used it before for heart ultrasound. And so when we took this. Good. Yeah, it's good. A really good one. Yeah, I like it. I like it a lot. With portable, sometimes I find it a little difficult because you have to, when you push, the image goes away a little bit, no? Yeah, it's more difficult with the portable, right? Yeah. Okay. So I don't know if you saw what I explained to Juan. With no. I know.
So I don't know, maybe you do it already when you puncture the jugular vein. You should always, when you puncture it here, you open up a little bit. You should always, with a mosquito, make a little pouch here, so the catheter flattens out. Otherwise, you have this kinky. Yes. It will, the catheter will turn around. Yeah, going around. exactly. Yeah. I do the same. Very good. Yes. Yeah, perfect. Yeah, that's very good. Oh, he's skinny. Yeah. It's really skinny. Oh my goodness. So the port will be available. Yeah. If this would be a patient, for instance, you could do like a pig port, for instance. What is he pink? No, it's not yellow. His stomach. Head and neck cancer. Oh, okay. Oh, yeah, I see that. Yeah, I can see that. Maybe irradiant. Huh? Yeah. For instance, in patients like this one, stomach cancer or head and neck cancer, often don't do port because they need nutrition. So we have bad experience with nutrition in port. It's blocking up. It means and the nurse doesn't shut it off and rinse it. The port got stuck. So we don't use ports anymore for nutrition. We use PICC lines. Yeah. So you want to have a look at the ultrasound? Yes. Yeah. Okay. So go ahead. Yeah. So that's what I explained to Juan. What we always do. Hello. So what we always do before we go ahead, I think you do it. When I go to the jugular, I don't only look at the jugular, I also look at the subclavian, and I have a look at the brachiocephalic to make sure there's no thrombosis or anything. Okay. So here I would aim. Very thin. It's really thin. Very thin. And here you have a look at the chart for the. And the others have the tongue cancer. Tongue cancer. Yes, and undergone. Tracheotomy and whatever. Chú ơi, hồi trước đó là mình là mổ lưỡi là lấy cái vạt ở tại chỗ này hay là cái ở tay? And recurrence in the I see that. So what we do also is when you have like skin problems or whatsoever, we don't put ports in because you get infection rate is higher. So we would go for a PICC line too. So this is still okay, but cái ca kia đang nằm đợi cái ca này nói là cái cô nào cái ca này nó So you want to have a look at ultrasound before? Yes. But he's very skinny, so All the patient here, almost everyone is skinny like this. Oh wow, okay. Ở đây có bọc nhiều size không? Có nhiều kích cỡ không anh? Thì chỉ có một loại thôi. một loại thôi. Số 8. Cái size cái bọt á, chứ không phải của cái catheter. Không có. Nó có một cái loại hình là hồ dục á. Nhỏ hơn không? Để em coi bữa em đặt thì cái bộ nhỏ hơn. Oh, he has actually a very nice subclavian. Ooh, tempting. Did you ever try? Yeah. Did you ever try subclavian? Yes. Did you ever try subclavian? But not on the underside. Okay. So Because this one's really nice. Đây mình chỉ có một size thôi. Một size nhưng mà nó có một loại, một kích cỡ luôn. It's okay. It's very.
In our practice, we usually do a more incision before we do the punctures. So it's it makes easy to access through the skin. Okay. Sometimes it's hard. The to skin put is hard. under the skin. Yeah, okay, I And see this. Maybe Yeah. you put too hard and it go Yeah, I too see. far. and Yeah, that's stuff. why I use it. I hold it, the needle. That's what I showed you. I take the needle and hold it to go through, and then I go to the syringe. Yeah, because we have patients from Africa. Yes. Sometimes, and the skin is very thick, so Yes. to go through it's very hard. So yeah, this is a nice one. Yes, it is. Yeah, but this is really nice. It's so nice. You see, and when you do it, for instance, on the arm, you can. You have all the veins of the arm. Can you see them there? You have the artery and the brachial veins. Right here? Yeah, exactly. Sorry. Yeah, there's the vein and the arteries. And the artery. Just have a look if I find the basilic vein. You can see it very well. Oh yeah, here you go. Yeah, that's the basilic. That's the artery. I can't find the basilic vein. Break artery, and next to it, you see? Yeah. No. Both. No, this one. Yeah. The right side. Yeah. Why? Yeah. Normally you have two. There's the other one little down on the other side too. Yeah. I can see the nerve very well. So you have. Yeah. So you have it here. Okay. And then you have the cephalic. You have here, but he doesn't. When do you put into the arm? I put into the arm, as I told your colleague, when the patients are too big, obese, when they're too thin. Sometimes you still can do a baby port in here. When they go and have nutrition, parental nutrition, because as I told you, sometimes when they're at home and they got the nutrition and the nurse doesn't come in, it's clogging up, it's catheter occlusion. So we use PICC lines now. It's easier to change, and because you have the thing out, they just come in and they change. It's very easy. So that's what we do. And when we have patients with, for instance, I wouldn't put in a port when you have a patient with a skin lesion. Skin lesion? Yeah. Yes. For instance, when we have, I don't know here, but in France, we sometimes have patients that have stage 4 breast cancer. Yes. So we have here. Yeah, we don't put port in there because it's smelly and it's bacteria. Yes. So we would put in a PICC line and wait what happens. So You ever put in the femoral vein? yes. Oh, that's easy. Femoral vein is easiest. Well, if you put when femoral vein, where should we put the port? Here on the side. On the side. Yeah. So you puncture here, you tunnel like you do for the jugular. Yes. And you get out here on the side. So here, for instance, yeah. Approximately when you puncture here, you put it on here, on this side. So you tunnel over. So it gets away from the difficult parts of the body. So it's more clean. So sometimes what we do sometimes is, for instance, in lung cancer patients or in lymphoma patients that have a Carver syndrome. So we put in the portacath in the thigh. Sometimes in some lymphoma patients and some lung cancer patients, you have like 2 cures of chemo. Yes. And then the tumor goes down and it doesn't compress the Carver anymore. So you can put in the port. So for these 2 chemotherapies cycles, we put in a PICC line off label. So we put in PICC line and tunnel it to the side. So they can come in twice, have chemotherapy, then they have CT scan. You see if the tumor regresses. If tumor regression, we take just the PICC line out and put the port here. It's more comfortable for the patient. So, but if we know
there is no chance that the tumor goes down. For instance, thymoma, no chance, so we put the port directly. Yes. So yeah. So we call the oncologist. Yes. We ask him, is there a chance that after 2 chemotherapy cycles it goes down? No. Okay, we put port. Yes, we put PICC line. We wait and then we put port. Yeah. So yeah. Cái này là hồi trước có mở cái ca nữ rồi, không biết là cái này phải hiến máu. Ở các anh chị cũng có thể thấy và ủy ban có lên hàng về các đường bào của khách là hoặc là cái tiết line tức là GICC thì bằng ưu tiên là cái đường ở phía trên sẽ hơn khi sử dụng cái đường cái đùi tại vì nguy cơ bị nhiễm trùng But you put it into the fascia, right? chúng ta có thể lựa chọn ở đường cái đùi là khi nào đó là Above the fascia. Oh, okay, I didn't understand that. Yeah. hay là Nice. là mấy cái ung thư phổi nên bạn hồi Yeah, right. Exactly. That's I never do it with the fascia. I just put it under the skin. So what I do, I do it lenswise. EICC So I open up here and I put my triangle for the port chamber here. So I dissect it in a triangular way. And I put my port and I push it. hội chứng mạch trên lên đây và sau đó với phẫu thuật the baby port size, cái small kinh one. nghiệm là sử dụng của cái đường I always go here cái đường approximately. dưới Home I puncture it. thì ở bên ông bú thì rất hiếm khi sử dụng được cái đường, chỉ là những trường hợp nào I mà put it up too high, it's not good. hoặc là bệnh nhân bị thuyên tắc hết Puncture here. mạch của trên luôn rồi, tức là viêm phốt ở mạch của trên, bệnh nhân phù cả hai tay. I put it a little higher. Nó chỉ còn từ thông nối từ dưới ở mạch của dưới đi lên thôi. Thành ra chúng tôi cũng có đặt một số ca khoảng dưới 10 ca thôi, không có nhiều từ trước đến giờ để mà sử dụng cái đường mạch dưới đùi này. Yeah, I know. We only have one. Yeah. Không, là còn PICC hồi lúc trước rồi là ở bên ông bố là có làm cách đây rất là lâu rồi, cách đây trên 10 năm. Lúc đó là có một cái công ty để cung cấp cái PICC được, nhưng mà thời gian sử dụng không có nhiều và chúng tôi nhận thấy nó không có ích lợi gì cho bệnh nhân nhiều lắm so với lại còn tại vì cái PICC ở bên nước ngoài thì ta phát triển là vì PICC thì có thể là người điều dưỡng có thể đặt được. You see, we have all of them. Oh, there's a baby port. Oh yeah, cool. Because we have all this at home. So this is for the big ones. This is for you and me, and this is for the kids. Cỡ khoảng 2 tuần, 3 tuần, đến tuần thứ 3 là tắt hết rồi. Tuần thứ 3 là tắt hết, không có sử dụng được. Ở bên kia thì chi phí làm để nó rẻ hơn so với bọt, chứ còn ở Việt Nam mình không có khác nhau gì hết. Chi phí bộ là bộ bọt gần như là như nhau, phẫu thuật đặt tính tiền công gì như nhau, thành ra vẫn ưu tiên dùng bọt hơn là PICC. Nhưng mà sau này thì chắc là sẽ sử dụng PICC nhiều hơn, tại vì có cái đất để sử dụng hơn. Chắc là chúng ta sẽ nghe về PICC đối với bà Weber. Okay. So when you do a second one, you scrub your fingernails still? No. Okay. That's what I wanted. The first one. Yeah. Yeah, we just wash with soap, and then we have alcohol solution gel, like the gel you have. What we use. Okay, yeah, she will do it. So both of you are like consultants, or you are
senior doctors, or how do you call them? Hội chẩn. Bác sĩ chính hay là bác sĩ thực tập vậy đó? You're not young ones. You're not residents. No. Not resident. Yeah. So Like after the resident. after residency. Yeah. Okay. Very good. We work here for like 8 or 7 years. Oh wow. Yeah. Okay. Very good. So do you speak French a little bit, or I don't know. no? You no? Okay. My college. Yeah. Their colleague speaks French. Yes. Okay. Some of them. Okay. Dr. Weaver. Dr. Weaver, can you hear me? Vâng, các anh chị thì Funny, you do it the other way around. We do first the elbows, and then we go to the hand. là phẫu thuật viên làm hay là bác sĩ gây mê làm hay là Yeah. We do elbow first, and then we go. Thì It's interesting, no? I can show you in German or in France we have this, but other way around. It's interesting, you see. I don't have my phone with me. I would have taken a picture for my hygiene nurse. Yeah. Như ở đây mình hỏi coi là tức là không biết cái quy trình ở đây. So they said you experience sometimes tunnelitis, catheter inflammation under the skin. Yes. Yes. Okay. Cái tỷ lệ viêm Oh, really? Yeah. tại vì một ngày em làm 10 ca thì có một ca sẽ rút bình tim. But this is normally not due to the catheter. This is infection. So how you treat it? Vancomycin? Yeah. Okay. And sometimes you have to watch it, and you can leave it in. But if patient got fever or chills, you have to take it out. But we first, when we see it, we treat it locally and with cold and so on, and vancomycin, and try to leave the catheter in. So. Yeah, we have we do blood culture. Yeah, blood culture. If the patient is doing well, no blood count, white blood count is okay, no fever, no chills, we try to leave it in. If fever, blood count not okay, we take it out. Nếu như các anh chị sau này có cần cái hình ảnh quay phim này thì các anh chị có thể nhờ đi xin cấp các anh chị.
Cái nữa là đeo này vô nói nữa. Theo quy trình của tại bệnh viện Buồng hiện tại thì sau khi mà làm các siêu âm lựa chọn đường vào tích hợp xong rồi đó, thì cũng sẽ rửa cái bằng loại xidin, rồi sau đó thì viên sẽ với cái đường thường sát trùng sẽ là như thế này, là bờ trên sẽ là đường xương hàm dưới ở trong sẽ qua phía sau là đến vai rồi đến tay, phía dưới là qua đến vú. Lên trên đây bên dưới, trên này bên dưới. Cái camera quay màn hình siêu âm bây giờ quay cái cổ dụng cụ để chuẩn bị bộ sắp xếp được cho ra sao. Quay vô cái cái việc mà chuẩn bị cái bộ dụng cụ đây cũng là cái rất là quan trọng trong khi tiến hành. Thì đây sử dụng tất cả là ống chích, là phải là ống chích 10 chứ không bao giờ là ống chích nhỏ hơn nha. So preparation, I have a nurse in my OR, but I don't have, she's not scrubbed in, so I always do everything on my own, so I'm used to working on my own. So I'm preparing my material on my own. So, okay, so you test your port before? So this is the baby port. We use it because the patient is very skinny. So, and then we flush our catheter. So this is the other one, you know. This is sometimes when you have wet fingers, a little tricky, okay, to push it. So I put it in and you can put it, okay, that's the way. And then I test it to see if there's any problem. No problem. Okay, so we put it on here already. So you will, if you're alone, I'm alone, I do everything before. And I put it, normally I have my way to put it on the table. So I throw everything that I don't need. So everything is fine laid out. So, okay, perfect. So, is this anesthesia? Yes. Các anh chị thấy là bà Weaver thì trong lúc mà điều dưỡng họ đẩy sang để chuẩn bị phía trên thì là bản thân bà để bơm rửa chăm sóc cái bộ phim này, để nói là cái tầm quan trọng của việc mà Yeah, okay. You use the orange one, so what do you use? Yes. Thì tụi bạn miệng thì là bên không, anh đặt nào chán nghỉ thôi. cái thời gian hơn thôi. Phải đào tạo luyện tất cả từ đội ngũ thực hiện cho đến phòng trong phòng ngoài,
là phải phải bảo đảm hết cái chuyện này. Put the outcome. yeah, exactly. Cái bộ dụng cụ anh chị thấy hiện tại giờ là chị tôi sử dụng cái loại bộ trẻ em. Ở thấy bệnh nhân này là bà nói là skinny rồi đó, chứ bệnh hiệu 4 triệu ca còn 4 hơn nữa. Check before if Yeah, there is yeah, no why không phải thrombosis. chưa? No? So that's what I told you. We always check before. And then Nhiều lúc mình là các bộ dụng cụ của bên bố từ trước giờ chắc là bên thị trường Việt Nam có bao nhiêu hãng nào. what I do, take it off. Nhưng mà để I showed. I always do it under view. nhất có thể. I just go to the vein with my needle, and while I'm backing off, I injecting just a little bit, not too much, because otherwise you have a cloud. Okay, so here you go. You come a little bit here. Yeah, this way. Yeah. This way. Yeah. So have a look. What are you aiming at? Just go under the skin. Not Yeah. too deep. What I do is I go first. Yeah. Okay. So yeah. Okay. Perfect. You can take it out and inject a little bit. Yeah. And I go a little bit. Yeah. And then in the skin too. You have to inject in the skin a little bit. Injected the skin. Okay. Perfect. So do we have to inject around for dissection? Later we're gonna do this later. This is just for puncture. So what I showed him exactly. First. Yeah. So what I showed him is because the skin of the patient sometimes very thick, I don't go in like this. I always go in like this. Yes. So I guide myself. So if somebody screams and you go like this, you're not okay. Okay. So because you never know. So okay, you go here. Perfect. Okay. Yeah, very good. Aim a little bit away from the carotid artery. So otherwise, no. Yeah. Okay. Yeah. No, more the other way. So yeah, this way. Go puncture here this way. Okay, you're in. You're good, both of you. So okay, take it off. Hold it. Hold the needle. Put the finger on the needle always. Okay. I usually do this. Yeah. Perfect. Okay, it goes in smoothly? Yes, really smooth. Perfect. Okay, watch out. Okay, so take the needle out first. Take the needle out. Hold on. Yeah, take the needle out. Yeah. Okay, perfect. Okay. Don't pinch his nose. Yes. I'm kidding, just kidding. The nose of the patient. Okay, so where do you want to put it? Từ là chúng tôi sẽ kiểm tra lại thêm ECG nữa. Sau khi dồn cái gai quai này vào. Here is a little bit fat. Là cái nó lúc nào bắt buộc theo quy định đây là buộc phải gắn ECG. ECG. Tại vì lúc mà ra gai quai này vào các chị sẽ thấy nó sẽ bị độc nhiều. So when I'm here, mà nhờ vào tình trạng loạn nhịp đó chúng ta biết được chúng ta đã đi đúng. Okay. Không có lo gì, chỉ cần nới cái gai quai này một chút. I don't have to puncture again. And now he's anesthetized here. And then normally I take a green needle because I can put more skin on my needle and I inject when I go out. Okay. Yep. Sorry. Chị khó xíu. Yeah. Đang chích thuốc tê ha. Yeah. Thank you. So you can put in. Thì mình có thể bơm các quan và nó có nhiều loại buồng tim khác nhau, những loại buồng tim mà lại tốt thì có thể dùng để bơm quan, tại vì lúc mà chúng ta bơm cảm quan thì sẽ là cần phải bơm cao ở mấy trăm đối với cái loại buồng tim lúc mà chị hầu vậy đó cũng nên chú ý được. Là những loại tim mà loại tốt thì mình có thể sử dụng được cái bơm tim phản quang hoặc là MRI cản từ
Thì nếu như mua những loại thường thì nó lại không thích hợp để sử dụng. This is on the string line. String. Yeah. From here Yeah. to the puncture side. Yeah. Okay, that's fine. It used to be radiation. Yeah, I know. That's why the skin is so the difficult. skin is so thick. Yeah, I think that's okay. That's fine. So we injection on around here. yeah, a little bit. Yeah. That's fine. That's so. Do you have the 15? Yeah. Okay. Yeah. So we did it here, so you can ask if he feels it. So Hỏi bệnh nhân đó. Thường là sẽ đi cái đường nó dọc. Okay. So yeah, it's just a little tiny one. No. Okay. Yeah, exactly. I always look. What I do is I like this. I always go like this with one hand, and then I do it like this to put it away, and then I go like this. Okay. Cái này cần. Okay. Cái không cần đó, này cũng đủ. So this will be good enough. It's a baby port. Hình như mổ mà không có đèn đó ta. So You need scissors. light. Yeah, light is good. Light Yeah. Mổ nhẹ quá. Light is better. Oh, you can give me the knife back. The knife back again. Sorry. Mosquito. Yeah. So what you can do is like here the little injection, and I showed him. What I do is I inject, I incise on the catheter a little bit. So in prolongation of the catheter, only a little bit. Em sẽ đi dọc theo cái Just. Bạn nói lại về cái đường dọc ở trên cổ như này tôi. Can you speak a little bit about the incision, the vertical incision? Oh, okay. Yeah, I think the vertical incision is more aesthetics. Yeah, in France, we are a lot into aesthetics. And so we never do it in a horizontal way because you have the catheter that shows a lot. So that's why we do the vertical incision along the humerus, so we can better hide the catheter. So it's just a question of taste, I guess. So is it enough? Yeah, I think so. Yeah, it's no, maybe not. Yeah, no. Cái đầu lõm với xíu không? Cái lên này nhỏ hơn. It's not. Yeah, I can't get in. It's not freed. So you have to free it a little bit. Yeah. The knife. You can do is like. He has really hard skin. Okay. So mosquito. Okay, better. So that's what I do. Pocket. Okay. So pocket. Can you see it? Yes. Okay. So that's what I do. Cái đó rộng chút xíu. So just speak a little about the triangle pocket. Yep, how I you show create you. it. Okay. So now we're gonna do with the Metzenbaum and so I open it up here. I already did my incision. I open it up here. Okay, wide. So it's open. You can see it? Yes. Okay, and then I go just a little bit like this, and I don't. So it goes a little triangular shape like this. Okay. So and then I take a compress. What I do is like this. So it stops bleeding. Okay. So and then I go and be anesthetized. So I did go like this. Okay, maybe a little more anesthesia. So and then you can tunnelize. Okay, with the catheter. Okay, the catheter. So you want to measure first? Yes. Okay, go ahead and measure.
So here. yeah, like 12. 12. Yeah, 12. It's always 12. Always 12. Always 12. 12. Yeah. 10. Yeah. Yes. So here is 12. Okay. So. Oh gosh, he has really hard skin. Yeah, watch out that the guy wears your mosquito is up. Yeah, on top. Okay, so hold on to this one so it's not coming out because his skin is so hard. Okay, difficult skin. Đây có cái sự khác biệt giữa kỹ thuật cạnh và kỹ thuật tại ông Bú với các anh chị có làm theo kiểu của bài hay không? Và mình sẽ Sure it stays on here. đường dưới lên trên cái đường cạnh ở trên cổ là đường cạnh thì chúng tôi là sử dụng đường ngang. Okay. Tại chúng tôi nghĩ rằng là đi cái đường ngang chúng tôi sẽ có cái đi từ bên ngoài và sẽ đỡ. All right. So you always make sure that your guide wire is coming out, huh? At the end. Nhìn cái gai quai nó phải đi ra ngoài. Always holding to it, no? Okay. And so you aim the toe. So you tell the patient, I'm pushing. Giờ Chịu khó tí xíu nè. Đưa cái ống vô nó hơi khó chịu xíu nha chú. Going in. Đi đưa xin tận của đưa sâu không? Hay là đưa tóc như bà này? That's fine. Stop. Đây sau thôi. Em không có gì làm đâu. Không có nữa lúc chưa đâu khoảng 1-2 cm. Nhưng mà bà này bà đưa gan. Là gì sẽ đánh nhiều. Là gì thế nào? Mục đích của bà là gì? Go ahead. Okay, perfect. Okay, so take out and peel. Yeah. Okay. It's fine. Take out and peel. Để mà đọc cái áo này khả năng là thường chỉ có một lệ dưới đó nó có thể trái. Okay, perfect. So now you look 12 and you clamp this one, okay, like this. Okay, 12. This one, okay. Two, 14, 13, 12. 12, okay. Okay. So, yep, very good. And then normally, oops, test it. Okay. Here, Coming. it's coming. Coming. And so push, pause. Okay, perfect, that's good. And push it in, push it in. Up. Very good, okay. Cut it 1 centimeter. Come here. Yeah, approximately 1.5, 1 centimeter. Okay, just a little bit like this. And don't leave it. Okay, so the ring. Always care to. Okay, so the ring the right side. Perfect. Còn là nhỏ mà. I think it's easier to put it in when it's like this instead of like this, because when you put it like this, you bend the catheter and you know what I mean? So okay, put it in. Okay, so what I do, yeah, very good. So, but don't push it too far. Yes. Okay. Just over. Yes, exactly. Yeah. Yes, okay. And then the ring. Yes. And it must clip. Yeah. Perfect. You're in.
Okay, good. Good to go. Okay. Yeah, we test it later. I take exactly. So I take it out. No bleeding. Yes, okay. And then just like this, and I put it in like this. And now you can see, because it's triangular shaped, I just push it in like this, and it stops, and it's stuck, okay? Not moving anymore, okay? So then once it's in, we test. Okay, test. So what we do, sorry, it's always like this, the skin, okay, and okay, you heard it? Yes. Yeah, sound, good. Push pause. Okay, push pause. New one, please. No, big one, big one. Yeah. And then we push pause. Oh, sorry. That's why I choose, and then I go out like this. Okay. So for this one, if you have, you should take the Lyra lock, Yes. so it doesn't happen that it goes off. Okay. Rồi mà có khóa. Okay, that's finished. Các chị có để thấy cách bà làm push pull, tức là để mà sử dụng cái buồng tim này thì chúng ta lúc nào phải sử dụng cái kim đặc biệt của nó ha, kim cover, và sử dụng cái kim lọc kim là không bao giờ sử dụng, chỉ sử dụng kim từ miếng trở lên mà thôi. Kim cover tức là kim mà nó có cạnh, nó là non coring, tức là nó không có lọc, nó không có xoắn cái màng. You've been through too much. Cái màng. Bây giờ thì ta có thể nói rõ hơn về cái tăng giác lúc mà đặt cái vừa đủ với lại cái thức thì nó sẽ không có bị lạnh. 10,000. Tất cả sau đó đều phải kiểm tra lại hết, tức là mỗi từng bước ta phải kiểm tra lại để dụng cụ lots of millions. Việt Nam. Mình là khác. This one. Nguyên tắc của bên bữa là như vậy đó, tức là ta sẽ sử dụng cái kim cover chích là và kiểm tra xem là thuốc ra là có máu hay là không. Nếu mà có máu thì phải là chắc chắn một cái hệ thống của chúng ta là đều phải là được đó, không có máu. Mà chúng ta rút cắm kim cover có rốn chích rồi, rút ra có máu thì đã có máu ở trong cái lọc cái serum đó rồi thì chúng ta hút bồn thì phải cần hết, chứ không bao giờ luôn cả một cái ta cứ push pull như này đến sở bộ còn lại cỡ là ml hay 1 ml gì đó thì các anh chị ngưng, thì chúng ta anh chị có thể sau đó xế bằng một tổ chức mới bằng một nước serum mới là có được serum mới an toàn không? Đầu là sử dụng serum đầu có máu trong đó. Sutures away from the chamber, so that's important. You may not put it under the suture, because otherwise you have to go through the suture clean. Yes. So you know it. So always put it away from. Nguyên cái hệ thống chúng ta đều là phải là áp lực dương. Wait, it's just sufficient if it's. Chị mà ngưng hoặc là rút bỏ cái serum ra, còn lại cái kim, như vậy thì máu nó sẽ trào lại hết, và nó sẽ và nó sẽ tắt. Thành ra push đang push như vậy, rút kim. Rút kim. Vertical. Yeah. You can easily put the board inside. Yeah, that's what I said. Yeah, because if it's like this, you have. Sorry. Còn sau này khi mà tôi hướng dẫn cho các anh chị đều dùng cái đi ra trong lúc flushing hay là sometimes you have to put it in the catheter that's kinking and it's phải sử dụng cái khóa. Then you have this under the skin khóa của cái vùng tim, khóa của cái tim thì chắc là sẽ dẫn đến nhiều buổi học thì nó sẽ kỹ hơn. I can see it's easier. It's easier. Yeah. And for women, aesthetic is better
because it's just where you have the bra, you know, this I don't know how you call it here. It's just on this where it's the bra. Under the clothes. Yes. Yeah. So even if you have a tank top in summer, you don't see it. You know, when you have the tank top for the women, or if you have a bikini, you go to the beach, bikini, you don't see it because it's hidden by it. Okay. So in our culture, we don't want to tell people who are sick. Cái cảm giác nó bị cái Don't đầu want ra that. nó chật chật That we have công an điểm về So people are asking, "Oh, you were sick," so we don't want that. So If we put it here in women, is it in the breast? The breast will be yeah. around just around here in women. Oh, okay. You put that too? Yeah. Yeah. Okay. Perfect. No. No. Oh, okay. Yeah, I put it in here. Tức là like mình in chỉ this để here. dưới da thôi, Yeah. nên là So nó sẽ không đi sâu vậy. Just Yeah. Under the skin. above yeah. breast. Just Yeah. under the Yeah. skin. Yeah. And we have steri strips in France. You know steri strips? Stripes. And I never suture it. I just put strips on it. So, yeah. Strip là giống như cái miếng dán á. Yeah, but so I don't close it with a suture because I fear that I puncture the catheter, so I don't put it. I just put the strips on it, 3 strips. So it's working too. Những miếng dán này là đúng hơn á. We have, but rarely we use in this hospital. Oh, okay. We only use in the Head. suture of the head. Ah, okay. Nó bị cái Cầu mây. mấy trong đi. Cái này hả? Chỉ anh Hoàng ơi. Yeah, I don't use that. I don't like that. No, it's just you can put it instead. You can put it here. And you puncture. Yeah. So. Scissors. Or hold Yeah, exactly. Yeah. needle. Yeah. And to aspirate, so you have the blood flow. Okay. Yeah, so. But I never use it, so I don't like it. Why do you never use the subclavian? Is it difficult or dangerous or? It's just habit. It's just habit. Yes. Okay. And we are surgeon and we don't have a good ultrasound skill, so we cannot see the vein under the ultrasound very clearly. So we. Yeah, but this was really nice. You could see it very well in his case because, vasculitis happens, but tunnelitis happens, but with whatever catheter. It's not only with one brand. It's just this infection. So if you do the subclavian approach, you don't have the tunnelitis effect because you don't have the germs that go along the catheter to the entry side. So it's like you have the infection of the port, and then the germs they go along the catheter. That's red. Anh chị có hay sử dụng đường dưới đòn không?
mấy lần hồi lúc trước thì là ở bên bệnh viện tôi cũng có làm sử dụng đường dưới đòn thời gian đầu, nhưng mà sau đó thì có coi lại thì có rất là lo sợ cái chuyện hội chứng pin short. Mấy các anh chị do hội chứng pin short sẽ rồi do đó là do cái catheter nó đi đường dưới thì nó sẽ Cho bị cái ổ cô lại đi anh thêm cái ổ cô giống nãy đi. nó sẽ bị kẹt lại ở giữa cái xương sườn một với lại cái xương đòn, thì nó sẽ làm cho tổn thương của cái catheter đó, làm cho vỡ catheter, nó bị thậm chí bị đứt của catheter, đó là cái hội chứng pin short. Cho nên có những trường hợp là cái catheter thô tụt vào trong cái động mạch luôn rồi. Ra sau này thì đối với cái cặp của mình đặt catheter sử dụng lâu ngày như là cái con cắt này, thì là sau này là không có sử dụng đường dưới đòn nữa. Nhưng mà đường dưới đòn có We have one surgeon and one assistant here. Okay. thì như là Weber có nói đó là cái đường đi nó sẽ ngắn nhất, là catheter nó sẽ ngắn nhất, tại vì lúc đó là đường dưới đòn chúng ta sẽ đi đo ở phía dưới này và chúng ta tạo cái khoang ngay chỗ đó luôn, thành ra cái đường đi của catheter rất là ngắn. Nếu như catheter ngắn á, thì cái nguy cơ của nhiễm trùng là càng ngắn, nguy cơ tắc càng thấp hơn rất là nhiều so với đường khác. Và đường dưới đòn thì nó hay bị lệch đường nữa. Nếu mà chúng ta gam ra kiểm tra lại lúc đường dưới đòn thì nó đi lệch sang vị trí khác, thì nó không đi xuống cái tĩnh mạch chủ trên của chúng ta. Đặc biệt là đường dưới đòn ở bên trái, thì thấy rằng cái tỷ lệ mà đi lộn đường, đi sang từ đặt bên trái dưới đòn bên trái này nó đi sang dưới đòn bên phải hay nó dòng bên trên bên cạnh ở trên, thì tỷ lệ nó cao hơn nhiều so với lại cái đường tĩnh mạch hậu bên phải chúng ta đi thẳng lèo xuống dưới. Là cái ưu thế của đường bên phải là nó thuận tiện hơn, đi đúng đường dễ đúng đường hơn so với lại bên trái. Nhưng mà sợ nhất của cái đường dưới đòn đó là cái hội chứng pin short nên anh chị. Tại vì do nếu mà chọc bò là xuất hiện, nếu anh chọc xuống và đẩy lùi ra ngoài. Tại vì cái đường nhưng mà chọc bò là vì anh ngay chọc, cho nên là người ta cũng thấy được là cái lên dây nó vẫn chứ không phải là cái I will get it to you. I'm at the bottom. Want to go with me? Yeah, sure. Ở ông bố thì chưa có gặp cái hội chứng pin short này, may mắn là vậy, chưa đến nỗi nào mà đứt luôn để TTT đó. Nhưng mà đi văn thì là khuyến cáo là nên sử dụng đường dưới đòn ở trong cái đường dưới đòn. Các anh chị thấy là lúc mà chúng ta làm quen rồi thì cái việc thực hiện kỹ thuật này thì tương đối là ngắn, tương đối dễ thực hiện. Cho nên đôi lúc là nhiều phẫu thuật viên là cứ nghĩ rằng là làm sao đơn giản hóa bớt nữa, vừa làm đơn giản hóa bớt nhiều quá thì nó lại không có tốt, nữa lại nguy cơ bị nhiễm trùng nó lại cao. Nhiều lúc lại không có trải xăng đủ dài, hay là thậm chí là không có phụ mổ lại không có mặc áo mổ nữa, chỉ mang găng vô trùng không thì rất là sai lầm chuyện đó. Một ngày từ sáng đến chiều có thể mổ 10 ca được, làm lẻ. Nhưng mà cái quan trọng nhất là để thành công của này thì phải là vấn đề chăm sóc. Trước khi mà nghĩ đến chuyện mà thực hiện cái này thì hãy nghĩ đến chuyện là có một cái protocol chăm sóc hướng dẫn cái người điều dưỡng chăm sóc cái bộ tiêm dưới da này trước khi mà thực hiện. Phải làm sao hình thành được cái protocol rõ ràng để mà hướng dẫn cho toàn bộ các nhân viên chăm sóc cho nó rõ ràng. Blocking là như thế nào, blocking là sao, heparin sử dụng như thế nào, thì cái đó là quan trọng nhất, chứ không phải là cái kỹ thuật này không.
Khoan, giữa hai ca chị có câu hỏi gì đặt thêm cho báo cáo viên bà Weber không ạ? Lúc mà lót tiền quả thiệt là các theo hỏi kỹ bà Weber về cái study này. Tại vì theo các cặp ở trên các tạp chí nghiên cứu lệ này thì mình nói là có thể sử dụng là xử lý không mà không cần là heparin. Nhưng mà thật sự ra chúng tôi cũng chưa tìm thấy được guideline đưa vào trong guideline thì vẫn chưa rõ là có nên sử dụng heparin hay không và cái liều lượng heparin tỷ lệ là bao nhiêu. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì ở bệnh viện ung bướu đã áp dụng cái guideline của Úc, của bác Queensland của Úc thì là sẽ sử dụng là lúc mà locking là sử dụng heparin 10 đơn vị 1 ml, 10 đơn vị 1 ml. Chứ còn các guideline thì mặc dù là các nghiên cứu là đều có nói là không có khác biệt đó, nhưng mà cao chí không có ra được những guideline nào mà đưa vào trong guideline của từng quốc gia một. Ở Pháp cũng vậy, ở Úc cũng vậy, ở Esco cũng vậy. Cái là anh nên lo sợ vì khi mà dùng heparin là nguy cơ dùng heparin hay là cái ưu điểm của heparin, tức là khi dùng heparin sợ gì mình sợ gì mình không được, sợ nhất là cái tiểu cầu, hội chứng tiểu cầu, nhà tiểu cầu là do cái heparin. Mà tỷ lệ đó thấp chứ không nhiều, tỷ lệ thấp. Hiện tại bây giờ ông muốn chưa gặp những trường hợp nào mà mình gặp tiểu cầu nhưng do sử dụng heparin chứ mà có tiền như này. Thành ra tham khảo tính ra tính lại thì tình ra hồi không biết của mình thì là rất là quyết định là mình phải về. Phòng mổ ơi, Hoàng không Hoàng, có bà Weber đó không? Mất tiếng rồi. Yes. We have Yes. we have a question about the locking port. Do you use heparin for the locking port, and how about the timing for locking port and flushing? The clot and flushing. Yeah. Your Pulse. flushing when you have the clot. For Flushing. flushing. Yes. When you have the clot. Yeah. Do you use heparin for locking the port? Heparin. Or you use saline? Yeah. We block. We don't lock the port with the heparin. Never. We just every time the patient comes to the outpatient's clinic for chemotherapy, we just do the push pause and we put the positive pressure. And normally we don't have many problems. So we do this since 10 years now, and we don't have many problems. But if the patient don't use the port for a long time, so for example, for 1 month, 2 months, but they don't need to remove the port now, so do you lock the port with heparin? No, we never lock the port. No, we never lock it, and we never have problems with it. Since we use really the push pause technique and the positive pressure, we don't. I think it's been more than 10 years that we don't use heparin anymore, and we never had problems. So. And how about the timing for flushing? If the patient don't use the port for a long time, and every 4 weeks you flushing. We normally, if the port isn't in use, we don't go and flush it. We just leave it alone, and it's not a problem. So the only thing that we do, the maintenance care, so the flushing every week, is for the PICC lines. So when patients have the PICC lines that you don't put in here, so you have to go and have dressing done every week. CVC is the same.
So you have to, in the CVC, we do the dressing every week and we do the flushing every week. But in the ports, once we've done, even if the patient doesn't have chemotherapy or treatment for a month or two, we just do the positive pressure and leave it alone. We don't flush it or whatsoever. So, and normally it works. So that's what you wanted to know, yeah? Yes, yes. But I think that the company, they recommend us to flush or to lock the port every 4 weeks or the 8 weeks or 12 weeks. It depends on the port. For example, okay, the polycide, they recommend us to lock the port with another port, with our port. For example, the advanced port. They recommend us every 12 weeks to lock the port if we use the roll valve. Do you know the valve? I mean, you should go with the recommendation for your country, but in France we don't have that. So especially, I work in an oncology hospital too, in a cancer center, and we think that the less you touch the port, the better is, because every time you touch it, you may put into infection. So we don't flush it or we just leave it alone. So sometimes patients come back after a month or two. It's not a problem normally, but you should go with regulations and with regulations and guidelines of your country, because it's the same for antibiotics. You may use different antibiotics than we use because we have different resistances. So go ahead with the guidelines of your country. We don't do it, but so I don't know the regulations of your country. So Không biết anh chị có câu hỏi nào không ạ? Cái này cũng là điều hơi bất ngờ đối với tụi tôi thật. Tại vì từ trước thì lúc mà sử dụng cái này thì cả các công ty đều có nói được khuyến cáo là nếu như mà bệnh nhân đã đặt cái phòng này rồi mà không có nhu cầu về lấy nó ra liền, chỉ như chúng ta chuẩn bị rồi gì đó mà không sử dụng nữa, tốt nhất là lấy ra, thì nó trong cơ thể nó có nguy cơ nó bị nhiễm trùng, cái gì để lo. Nếu không nữa thì cái việc lấy nó ra tốt nhất. Nhưng mà nhiều lúc bệnh nhân đã vào bệnh ung thư mà nguy cơ bị tái phát sau này ai biết được, hoặc là vì vẫn còn lo lắng điều trị như vậy, nó lo lắng có thể là bị tái phát trong sắp tới, thành ra chúng ta chưa ra liền, chưa lấy ra liền. Theo khuyến cáo của tất cả các công ty hay là tất cả các bộ dụng cụ đều có một cái hướng dẫn nó, nếu như không sử dụng thì là phải locking của cái bọc này mỗi bao nhiêu tuần, không các loại các công ty bây giờ để sử dụng là thông thường là 4 tuần. Có một loại khác có thể sử dụng là cái loại catheter mà có van như là van Rosson, nó là van thì cái khoảng thời gian mà locking đó nó dài hơn, có thể lên đến 12 tiếng. Thành ra nó tùy thuộc vào trong cái hướng dẫn của từng bộ dụng cụ của từng công ty khác nhau. Chứ lần đầu tiên thì cũng nghe có người nói là không có cần phải locking cái bọt này khi mà cái bọt này mà không sử dụng trong khoảng thời gian dài. Prothrombin and INR is good. Khi mà 4 tuần là 4 tuần nên là bắt đầu check for the vein. ở về nhà mình vấn đề là chắc chắn là bệnh nhân và các nhân viên y tế khác khi mà đụng đến cái này thông thường chưa thấy người nào mà sử dụng cái này hết, cứ nghe nói về cái buồng tiêm ngay cả nhân viên y tế hoặc là điều dưỡng ở những bệnh viện khác, những bệnh viện rất là lớn nữa, nhưng mà cũng không dám tiếp cận đến với buồng tiêm này. Quả thiệt đúng là như vậy. Thì chúng tôi cũng nói rằng là để tiếp cận buồng tiêm này thì phải là những người đã được biết cách sử dụng nó rồi. Bởi vì nếu như các anh chị sử dụng loại kim không đúng hay bơm chất không đúng, chắc chắn là nó sẽ bị chắc chắn là nó sẽ bị tắc. Mà mặt trong cái đó cái này hướng dẫn cái này nó rất là dễ dàng, để trải qua vài tiếng hồ rồi có thể sử dụng được cái này rồi. Nhưng mà nó yeah, right.
tránh chích vào đâu. Nhưng mà cái việc mà bơm rửa này các anh chị có thể tiến hành ở tại thiết lập ở tại bệnh viện, đơn giản thôi chứ không cái gì. Ở tại bệnh viện xuống bơm rửa ở quanh cấp cứu bên dưới để mà bơm phá heparin mỗi 4 tuần. Yeah, you see the valve in the vein. Yeah, but it's Anh chị thấy là đánh giá cho ra C3 ha. Trường hợp này là một bệnh nhân lymphoma có hạch cổ bên phải rất là lớn, nên là mình sẽ kiểm tra cái tĩnh mạch dưới đòn bên phải coi có phù hợp để mình đặt KT hay không. so you have the cephalic vein coming down here. You see this one, the big one that comes down like this? Yes. This is the cephalic vein. And so you have the cross section here of where the cephalic, where normally when you open up as a surgeon, yes, that's about here. So you have this coming in here. So axillary vein. yeah, we normally puncture axillary vein. So we call it subclavian, but it's normally the axillary vein. Okay. Yeah, because here you can't. You see big tumor. Okay. You can, but you can go, but yeah, it's on the side. Yeah, you still can go in there, but can you ask her to blow a candle? Thổi mạnh, thổi hơi ra, thổi mạnh ra. Cô thổi mạnh ra, thổi mạnh ra. Mạnh hết hơi luôn. Without stopping. Hít sâu rồi thổi mạnh một hơi dài. Hít vô, thở ra, hít sâu vô, Thở ra bằng miệng. làm giống như cổ đó. Yeah. Không cần ngồi vậy. Yeah, when she does it, the vein becomes bigger. Okay, so the vein becomes bigger. When she is expiring. Exactly. Sometimes if they don't understand, it's okay. You can ask them to push on the belly, like. So, can you ask her? Maybe it's because she does. That's not good because it goes up and down. Bác đừng có thở ra không. Bác vừa hít vô sâu rồi bác thở ra cho cái lòng ngực nó nhấp nhô. Bác cứ làm chậm mà làm hoài luôn, đừng có ngưng lại. Để cô bác sĩ này của siêu âm cho bác nha. Còn em đó em chích thuốc gì kệ em đó nha. Hơi đau. Without stopping. Đừng có ngừng. Cứ hít vô thở ra như tập thể dục vậy đó, mạnh lên, thổi mạnh ra cái miệng. Hít vô thật sâu. Hít vô. Thở ra miệng. Yeah, no, she's not very cooperative. Đừng gồng, hít vô thở ra. Yeah, because you need somebody who's cooperative, because you need somebody either who does because in her case, you see it, the vein is collapsing all the time. So when you first go ahead and do it, you want to be comfortable. You want to have a big one. The gentleman before, it was perfect, but it's hers, it's not very good for you. It's too you see, it's too much. You see, it's collapsing all the time. This is the cephalica, and this is the subclavian here. Okay, and you see she's stressed, so she's breathing a lot. So it's always going up and down, and for you, and then you have an accessory vein or artery up. Artery yes. The vein here? Yes, exactly. But the artery is here. Hold on. You can see the artery here.
is here. The artery is here. Where's the white one is there? Yes, that's the artery. And this is the vein. So I'm just pushing on the vein, okay? But in the vein, there is a little artery. You can see it. It's like it's an accessory artery. Yes, yes, exactly. Yes. It's on the vein, so it's difficult. No, it's not for first time. Okay. Cái này ca khó nên nếu mà làm lần đầu tiên thì chúng ta đừng nên làm. Yeah. I would go here. You are experienced, not the first time. No, for me it's not first time, but I would, even me, I wouldn't go there because it's you have the artery, and if she moves, she's tired, so she cannot. Yeah, that's why. For a long time Right. So, Yeah. So you have to change the left side. You can go to the left side, for instance. Yeah. so You can either go there, but it's difficult because it will hurt her. You can try the left side. Yeah. Yeah, you have all the. Yeah. Okay. Yeah, this is a good one. Yeah. You can puncture and then you can put it here. Yeah, it's very good. Okay. So just watch out for the left side. On the left side, you have the subclavian that goes onto the jugular that goes onto the subclavian like this. It makes an angle. Okay. In the right side, it goes down like this. Yes. But in the left, it goes like this. more curve. Exactly. So it hits. So when you put in your dilatator, just put in this much. That's sufficient. Don't put it in. Yes. Because when you put it in more, you can go through the vessel, through the subclavian vein. Okay? So, yeah, this is a perfect one. It's very nice. Các anh chị cũng có nghe bài giải thích đặc điểm khi ra chúng ta đặt ở bên trái của mình, cho bên trái thì từng tĩnh mạch hậu bên trái sẽ kết hợp với lại cái tĩnh mạch hậu ở bên trái để thành nên cái tĩnh mạch vô danh, thì nó sẽ ra đi cái chỗ cả ba nó đi từ bên trái đổ bên phải đều. Nằm nghiêng cái đầu qua đây tí xíu nha, là Đi từ cái nằm kê vai thẳng. So what I do, I mean, you are the one who was working, but you would put quá sâu có thể làm xuyên cái hậu danh đó. Cho cái máy siêu âm ở bên đây, cái ca này đặt bên trái. Watch out with the line. Into the cable. Trường hợp này là bệnh nhân có cái hạch cổ lớn bên phải và cái tĩnh mạch dưới đòn bên phải thì cũng rất là khó quan sát với siêu âm, nên là mình sẽ lựa chọn là cái tĩnh mạch cảnh ở bên trái để đặt. Thì kinh nghiệm thì cô khuyên là cái máy siêu âm thì mình nên đặt qua cái hướng bên phải bệnh nhân, thì cái phẫu viên sẽ dễ quan sát hơn. Okay. So you're one of the surgeons too? Yeah, I'm a neck surgeon. Oh wow! Yeah, okay. I never do that, so okay. I want to learn more. Okay, that's good. Yeah, I get on for the younger surgeon. That's good. That's good. Thì là cô đây có ai có kinh nghiệm nào đặt bên trái nhiều có thể chia sẻ thêm cho cái buổi chuyên đề của chúng ta hơn mà. You are a surgeon? I'm a surgeon, general surgeon. Ở đây mình đặt dưới tĩnh mạch dưới So đầu. you have a lot of head and neck cancers, smoking? Yes, smoking. Yeah. So a lot of a lot number of the patients. But the first range is the GI. GI. Really? Gastrointestinal. I think so. Yeah. But why? Due to like hot drink alcohol. Oh really?
Oh, so esophagus. Yeah. Okay. Thật ra thì It's, đặt nó lên pharynx. bên trái hồi lúc đầu ở cái đại bệnh viện cuối thì theo cái yêu cầu của đặc biệt là thì có nhu cầu Because I saw lots of very slim patients and you eat lots of vegetables. No, now we are developing country, so we change the habit of the diet. Yes, look like Western bác country. sĩ thì có nhu It's cầu not good. Especially the young, the children. Yeah. Lots of obesity. Yeah. And now, Vietnamese parents trước đây thì là not time to take care of the children. They work every day. Yeah. So maybe they order food outside. không có cần thiết phải đưa Lots of preservatives and so Yeah, on. Yeah. nó không có nhiều Yeah, it's not good. cái Yeah. độ tùy theo cái trung tâm khác nhau thì không biết là mấy ở trung tâm của các Yeah, có cần phải bắt buộc là vậy. we in Europe we're getting more health Thế còn conscious, hiện tại bây giờ là ông bố but not all. Yeah, và sau này so thì lots of organic food now. So, but very expensive. So not everybody can pay. But we are sent to your country 50 years ago. đúng giờ chỉ có đặt okay. Yeah, we are đường đó Yeah. chạy đến Western cái dưới mà chạy qua dưới đó society. It's not good. Yeah, it's not good. nhưng mà And cứ để vậy là and what about the hot food? không có cái chấp gì ai Chili. Chile. Yeah, you eat lots of chili. No. Spicy. No, Thailand. Yeah, but we've been to one market, one meetup, One meter. in the north. Coffee, where the coffee comes from. Coffee. Yeah, Coffee. one meetup. Buong Method, yeah. In the middle of the Yes. not under north. Yeah, well, for me it's not from here, Yeah, not but very spicy. Yeah, but just this one region. Okay. Many regions like spicy. Okay, because they were so spicy. Middle of the Vietnam they like spicy. Oh, okay, but you know, here no? Yes, south. Oh, okay. South the north we have more population. Okay. Thế còn theo cái này đó không cần phải tao giò không như là anh sơn là như này nó vậy để nó tìm kiếm cái gì cô đều thấy đừng nghĩ bóng trắng nó Yeah. bóng How long I leave tomorrow? Yeah. In Vietnam, we arrived Sunday. Yeah. Yeah. Có thể thấy được cũng rất là phải đi ở cái quý vị em bạn ở dưới chất thành gọn đây thì là được cái nồi này hả cái nồi này cần là một gốc cái thuốc gọn đi dù sâu 10 cm ăn chân một gốc gốc là bật ngàn cái cầu thì anh nếu gài lại cái gọi là tốt anh thì thấy cái một trạng nó phải đúng vị trí cái lúc đó em phải làm gì ạ? Từ sau đó cho ông kiểm tra được thì hầu như là thực tinh còn cái độ mà chính xác của nào thì bọn em cứ kiểm tra còn đi đến trên đó thì rất là dễ nếu làm tức là vì nếu cái đòn không có trên cả không có mà anh lại xuống thì chắc chắn là biến chứng nhiều hơn thì, ống ngực nhiều thứ. Con nghiêng cái cổ của tia nha, nghiêng dưỡng mình sẽ thấy vào một xíu. Là việc thuốc hóa chất là tiền dinh dưỡng cho nó thuốc thôi là tiền thảo độc. Thuốc thôi này chỉ là khi nào mà flushing là blocking. còn ví dụ như tiêm thì
Từ đó thì trên này chỉ khi nào sau khi mà dùng kết thúc hóa trị hay là kết thúc cái dịch truyền đó mình phải làm sao chặt cái ngày thống của mình là cuối hạch cổ anh. So while we choose the left side, you can tell them that we have a problem on the right side. So I already you already yeah. told. Perfect. Để bàn lên. Sao nữa? Mày hỏi ở đây có anh chị nào để sử dụng kỹ thuật mở kìa bằng đường tĩnh mạch cầu chưa? Tôi sẽ nghiêng cổ một tí xíu nha. Nghiêng rồi đó, đúng rồi. Đó em làm mấy tập gì đó tốn thời gian. It's the same. Thật ra thì ở đây cũng là kinh nghiệm, không biết là kinh nghiệm của tôi hay là có các nơi khác có hay không, nhưng mà có nhiều lúc là có những trường hợp thật sự là khó như là những trường hợp mà hạch cổ hai bên rất là nhiều, cái đường dưới đòn kiếm cũng không có phải là dễ dàng gì cho tất cả các trường hợp giống như trường hợp này thì đó, đường dưới đòn cũng không có phải thuận lợi. Thật ra cái đường bách sóc cuối cùng của chúng ta đó là đường tĩnh mạch đầu. Theo kinh nghiệm của chúng tôi thì thấy rằng là cái đường tĩnh mạch đầu mặc dù là tỷ lệ của nó hiện diện của nó không chắc chắn là 100%, chỉ ở khoảng 90%, 85-90% là có tĩnh mạch đầu, nhưng mà Which one do you want to put in? Yes. Is there one prefer or? Được khi mà chúng ta thất bại những đường khác. Trong trường hợp này Which one do you prefer? Maybe by The polycell, reverse. the polycell echo or the mini? Mini. Yeah, it's not the mini. It's a 3000 still. I don't know what it's called. Cặp bột ở cánh tay và cái cao there is in this one you have to you don't you have the ultrasound cover in there. cao viên tắc của cái tĩnh mạch cánh tay này. Tại cái tĩnh mạch cánh tay này kích thước nó rất nhỏ. But it's the same size. So just lớn quá thành ra cái sẽ gây nên viêm nó nhỏ hơn, viêm tắc. Yeah, we can try this one. No, it's 3000 too. It's the same. No. Cái ca hồi nãy đâu, lấy cái bộ này đi. 6F này. Oh, it's a 2000. Oh, it's 2000. Okay. That's a smaller one. Okay, perfect. Yeah. Lấy cái này nè. But was she really skinny? Let me just have a look before they open it up. Yeah, you can put a normal. Yeah. So. Well, maybe we should put a normal in there. Do you have more skinny patients coming or? Từ từ sẽ anh. Hold on, one second. Mấy cái bệnh nhân sau có ốm hơn cái này không? Yeah, she can put the normal. Không, mà lấy cái bộ như cái đầu đi. Yeah. Yeah, you can. Thì giờ hai bộ này. Vậy anh lấy cái bộ đầu tiên. Yeah, otherwise you can have a look. I don't know what's in Bệnh here. nhân tốt hơn nha, bệnh nhân nhiều lúc bệnh nhân thích thở rồi. Hai bộ sau mà 3 ca sau more còn 3 ca smaller, nữa. Không, tại vì không có ốm lắm thì anh lấy cái bộ như ban đầu đi. Nó cũng đã xẹp lên rồi. Yeah, I think this one would be good. Và tay ở cổ để sang từ And then this here, what is this one? lấy tại da. Không, cái buồng tim nó nhỏ thì nó đỡ lộ thì thôi. It's 2000 too? Chắc là sẽ rất thật sự là khó khăn khi mà gặp những 2000? sau này cũng sẽ gặp những trường hợp mà cổ hai bên lớn lên hoặc là hạch cổ vỡ đây. We can use it. We'll take it. It's good. It's good. Hay là khó là Okay. Okay. So you also use this. Okay. Yeah, it's fine. I take this one. Yeah, we take it. Yeah. Is the other patient very skinny? Other patient? Yeah. It's the same with her. So no. The next one, is he very skinny?
Bệnh nhân tới ốm hơn bà này hay là bằng bà này? Next Same. patient Okay. is thinner. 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 Okay. But we still have more of those Yeah, little we ones. have still more. Okay. Yeah, we can take this one. It's fine. Okay. Okay. Mình còn cái này thứ 6 đúng không? Chắc cú đúng không? Yeah, we take this one. Thứ 8. Rồi, tội bà anh này nó Này, thêm miếng này đi. The same. Okay. Okay. So you say the next Yeah, patient. for the next patient. Okay, so now we start. Yes. Okay, thank you. Xài đi, cái này để dành cho bà ốm không? Nó một cái nhỏ. Ra là Trượt đi hết rồi. cái đó là số 6 tao biết mà nó phải lẫn. cái bao của Yes. cái camera này cũng có những kỹ thuật riêng của nó, có thể muốn làm sao để có thể giữ được gel, nó giữ được cái nặng của xương tốt hơn. Đầu tiên là quay cái này trước. Okay. Quay When cái you bộ open, này. always put your hand on it. So when you open, okay, like this, always. Because sometimes clack, oh, it's slow. Okay. Lại So phải giữ always. lại. Quay lại gần cái So put already like this. Check this. Okay. Yep. Here. Yep. Okay. Perfect. Good. A small syringe. We have it. Đã lâu rồi, chắc cũng 10 trên 10 năm nay rồi. Lúc đó thì người ta sau này quen rồi thì là bệnh viện có mở lớp, có chứng chỉ, có tập chứng chỉ được. Thì cũng đã xin bên sở y tế để tập chứng chỉ có mã số đào tạo chuyên môn này ra để các anh em cầu đăng ký một tháng. Okay. And you can put it on the wire if you want. And this one I'm gonna take down. Các chị thấy cái We can put it already on the one. Yeah, so it's faster. Ready. Yeah. Yes. Everything's ready. Okay. And normally, yeah, okay. So she has to put her head a little bit more than this. Rồi, hơi ngửa cổ lên một tí xíu nha. Yeah. She also have ring nose here, but smaller. Yeah. Good. Seizure? Do you have the orange one? Kim cam đi. Oh, that's fine. That's nice. Okay. So put it in the middle, Yiga. Yeah, perfect. Okay. Perfect. Okay, go a little bit to the, yes, a little bit more than this way. Okay, perfect. So when you go out, check where you go out. Tức là So not too much because otherwise. xuyên qua lớp da cho nó dễ hơn. Nice one, just under the skin. Đây là tiêm giống như under the skin. tức là đâm tiêm da luôn. Kỹ thuật mà tự nhiên nói là sẽ thêm một vòng rồi. Tất nhiên có rủi ro để mà chọn được thì ở trên nhưng mà thông thường thì như bác sĩ cái name của em này đừng nhìn tôi để chắc chắn là tất nhiên sẽ có rủi ro về quản lý trước là rủi ro là chọn. Nhưng mà thông thường thì em phải đặt 0,5 độ rõ của cái da tạo trong cái này You always should have a good look at your vein. Perfect. That's good.
Đấy đó, nếu mà chúng ta không có rạch da mà chúng ta đâm kim thì da nó sẽ bị trục, bị đè ép được cái mặt. No, that's a vein too. That's a little. This is the. You want to see the artery? Yeah, there is. Nhiều quá. Here. On the side here. That's a carotid artery. Okay. So you just go in the middle, down in the middle. Yes. Okay. So, cái lần da trước có lợi luôn. Yep. Vai mà mình lại cái gì bị gì look at your vein. Right. Yep, a little bit. Yes. You can see it very well, so you just adjust the angle. Defreeze, please. Yeah. Yep. You got it or not? Yeah, you're not far. Can I got in? You got in? No. No? Okay, so if you're through the skin, you go up here, and then you can better under aspiration. Yeah, go a little bit more this way. Yes. Yes, a little more. Yep, perfect. And now go in. You're good. Good to go. Yes, perfect. No, not yet. Yeah. You're not in. You're just under. Yeah, you're okay. You're in. Nên các anh chị thấy nếu mà chúng ta đi đường ao tên như vậy á, thì chúng ta chỉ thấy được cái đầu kim thôi, là chúng ta cần phải chỉnh lại là cái di chuyển cái đầu giò. Yes, very Chỉ cái góc của cái đầu giò theo được cái đầu kim. Important that this catheter guideway always goes in smoothly, never goes against. Các anh chị hãy làm người học lên. Something, okay? Because if you go against something, you might hurt the intima of the vein. Okay? So you have the risk of thrombosis, which is way higher. Okay? Giống như hồi nãy chúng ta đọc, chúng ta phải theo được cái đầu giò, phải đi theo được cái đầu kim nó được, ta mới kiểm soát được nó. I'm not sure about the angle. It's a bizarre angle of the catheter. It's not good. I'm not sure about it. Go upward. I'm not sure. Let's have a look. Media một mẫu ơi, cho quay cái màn hình siêu âm nha. Quay màn hình siêu âm. I can see. Move the guide wire a little bit. No. Is that you? I'm not sure if you're there. Hướng kiểu như nó hơi ngoặt. No, it's not you. I think you went somewhere else. I don't know where you went. You're not good. I just think you went upstairs. Upside. Yeah, I think so. I'm not sure where you are. Hold on, the catheter this way. Không phải nó đi ngược lên. Move it. Okay, here you go. And then it goes where? Okay. Just can see very well. Tại cái góc cảm giác nó hơi bị quặt lên nên là kiểm tra lại. Cái này không Thì nó cũng hơi đẩy trên đầu. Just try to see it. I can see cho very thêm well. betadine hay nước gì đi. Lấy betadine lên.
đồng còn lại Move it. Đó, cái catheter đó. Đúng không? không thấy rõ. I can Không see. phải hả? Oh yeah. Cái catheter đó. Move it. Dọc đó. Put it in and out Oh, a little bit. Take it in and out. Cái này nó sẽ có sát sợ thì nhìn này để tốt hơn. Còn mà này về thì bỏ Sợ nó đi ngược nách á. Yeah, it's not a good angle. I don't know where it can. It's not very good. It's not. So we should try again. Yeah. Do you I think? don't know. Yeah. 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 Cho nó sáng sáng. Nó Quay quay. Yeah. I can see them. Cái đó tôi thấy. You know the angle. I don't like the angle. Okay, so take it. Yeah. So we should take it out. Yeah, take it out and try again. Anh chỉnh ra con xuống. Hold on 1 second, maybe it's. Let's see it. Let's see. The impression is the angle. Trường hợp này lần nào chưa? Ở bố lúc đầu chúng tôi cũng gặp những trường hợp này. Chia sẻ kinh nghiệm đó. Tức là lúc mà đâm vào tĩnh mạch thì chúng ta xác định chắc chắn là vẫn nằm trong tĩnh mạch rồi, nhưng mà nó lại không đi đúng đường. Yeah. Giờ nó không đi xuống dưới, con mặt người lên trên, nó lên phía trên của tĩnh mạch ổn định, nó bình tĩnh. So what I mean, it was not going down. It was like yeah. Nó là trên cái đằng. So maybe it went somewhere where we didn't want it to go. So. Các anh chị nghĩ là các anh chị sẽ làm như thế nào? Try again. Cái này hôm 4 thời gian trước chúng tôi cũng gặp rồi. Có những kinh nghiệm này chúng ta không? Rồi, con ngửa ra tí xíu nha. Lấy ra luôn rồi không? Và lấy ra luôn rồi. Thì luôn giúp cô biết luôn rồi đặt trong cái trong cái mặt này rồi rút ra nghe rồi nghe để đầu của mình luôn. Dạ. Yeah. Không, cái đây là đã cũng hết rồi. Còn cái là không biết nó còn nghe. She put a little bit the head more. Can she put the head a little more? Con nghiêng cái đầu qua tí xíu được không? Yes, she's very short, huh? So there is no hematoma. So. Thành ra các anh chị thấy đó, nếu như mà chúng ta có cái đỡ nghi ngờ, tốt nhất là đặt tất cả mọi bước đều phải kiểm tra lại hết. Tức là đã ngay cả từ lúc đặt gai quai rồi, đã kiểm tra là gai quai đã nằm trong thì không. 2 ca trước đấy đặt gai quai rồi, không có kiểm tra lại không? Không kiểm tra lại. Nhưng mà trong trường hợp này nãy gai quai xuống nó bị rút gì đó, có cái cảm giác gì đó, nó không có an tâm, phải kiểm tra lại. Tất cả các bước đều phải kiểm tra hết. Đúng theo như khuyến cáo của ASCO là hay là của hiệp hội ASA của Mỹ đó là once going through the skin, you can move your hand up there, Yes. so you can better influence. Như 2 ca nãy là kiểm tra vậy. So then you go more, aim more, Kiểm tra lại like this. cái gai quai đi không đúng đường. Yep, a little bit more in the middle. So, yes. Oh, I got a little hematoma. Yeah. Yes. Yeah, there's a little hematoma coming. Yep. Yep, perfect. Go ahead. Yeah, you should be in there. Yeah. Good. No, not yet. A little more, a little more. Yep, a little more. Yeah, go. Okay. Still not? I cannot feel it go inside. Yeah, okay. Yeah, now you're in. So what normally I would do is like I would ask the patients to blow a little bit to make the vein, because she's very, you're good there. Yeah, you're in there. Push it a little bit, it's just the skin. Yeah, you should be in there. Yes, now you're in.
I think so. Can you aspire? Still not? No, okay. Ah, it's coming. You got it or not? You're not sure? Yeah, that's just you're on the other side already. They should be. Tiếp theo sẽ chia là nếu mà làm chia nó sẽ đẹp hơn. Em là luôn. Nha. Lúc đó It's very heavily hematoma. They should be punctured side already a little bit. No, it's not coming in. It's not coming in very well. No, it's not going in Just very by the well. first time. Yeah. It's not going very. No, it's not. Yeah. Let's block somewhere. No, it's okay. You check it. What do you think? I think it's better. It's better, yeah. Oh, maybe freeze. Free, unfree. Yeah, move it. Yeah, you can see. Yeah, now we can see it. You see it? We go down. Yes. Okay, so let's just look here. Cái cố định. Hold it just 1 second before you clip it. Just to. Can you move it a little bit? I'm sure it's not. Yeah. I can see it. Move it? Isn't it? I don't know. Yeah. That's where C-arm is very helpful. I can see it. Yeah, I'm not sure about it. You see, I can see it. That's what I told you. I'm not sure about it because I can see it. Maybe a tumor. She has so many lymph nodes. Yes, not here. Yeah. See it. I can see it. And then, okay, now it goes down. Can you make a little lighter? Can you make a little more depth? Cho nó sáng hơn rồi. Little less Sâu depth. hơn Less, đó. Depth. Tăng cái depth yeah. There. Yeah. No. Yes. Just turn it. Yeah. And then no, other side round. Nhỏ lại. Yeah. Okay. And then can you make this a little lighter down there? This one. No, this one. Đẩy á. Yeah. Yeah, more. Yeah. No, down the one. Mấy cây ở dưới á, mấy cây dưới. Yeah. Okay. Yeah, it looks like it goes in there. It was go down. Yeah, it looks like it goes down, but I can't see it in the vein. The subclavian, that's what I don't like. Move it. Đang kiểm tra nó có chạy ra dưới đòn không? That should be okay. I think so. Okay, so you do the same thing? I should put it right here. Yeah. Right here, good. Yeah, here is good. Perfect. Yeah.
Where's your arm? Oh yeah, here. Here's fine. You Yeah. see, you have the prolongation of and you should put it here, like this. So Yeah. I would go Here, right. this one here, Yes, right here. and then the pocket here. Ah, okay, inside. Okay. Yes. Rồi, chúc tay đi. Come here, so you have a better. So you can go. Phim dài không? Phim hồng ở cái cam. Chúc tay nha, chúc tay có xíu. Yeah. Okay. So what you should do when you already anesthetized him, you go ahead and do it like this, a little more on this side. Okay. And then you just join and watch out for the tumor. Chia sẻ các anh chị kinh nghiệm hồi nãy có nói đó là những trường hợp mà mình biết cách mình đã kiểm tra lại là cái đây đã nằm ở trong lòng mạch ruột, nhưng mà giờ nó không đi xuống xuống cái vị trí của mình cũng thì thật ra các anh chị cứ bình tĩnh mà cứ nới ra từ từ và phải siêu âm theo dõi suốt cái chỗ đầu vào của cái ra ngoài và động tĩnh mạch đó. Đến lúc nào mà các anh chị nhìn thấy được cái đầu thì đừng lo, là mình đã kiểm soát lại được ngay chỗ cái đầu kim của vào trong cái hậu bên trái này rồi cả nhà. Các anh chị cứ theo dõi liên tục đó, theo dõi suốt cái đường đi của ga quay đó, nới từ đến lúc nào các anh chị thấy cái đầu ga quay không hết của gì này, các anh chị chỉnh hướng nó lại cho nó đi xuống lại cho đến khi nào mà đạt được cái muốn của mình thôi, chứ đừng rút bỏ. Nhiều các anh chị mà rút bỏ rất là rút bỏ có khi nó gây hematom cho đó, bít luôn đừng đó, không sử dụng được luôn. Cho nên cứ từ ra theo dõi liên tục cái siêu âm đó, thấy được cái đầu tiên rất là dễ dàng, rất là dễ thấy, các anh chị đừng lo. Các anh chị cứ làm thử đi rất là dễ thấy cái đầu tiên đó. Đến lúc mà cái đầu tiên đó rồi xuất hiện lại trong cái màn hình của mình á, tức là các anh chị đừng rút nữa, đừng rút ra nữa, tại rút nữa sẽ mất luôn á. Thì các anh chị lại xoay lại cái hướng khác của cái đầu tiên đó, phải theo hướng của mình. Cũng đừng là tôi nghĩ là nếu mà sau đó các anh chị đẩy cái kim hồng đó vào thì cô không lên, nhiều lúc đứt luôn cả cái ga quai đó, tại vì cái nó đẹp của cái thành chứ là cái ga quai đó không nên. Chỉ cần rút từ từ nhẹ nhẹ lên để kiểm tra cái đầu tiên là cái đó không khó đâu. That's good. That's perfect. Create the pocket. Yeah, create the pocket. So open up all the way. Open up, open up, open up. Right? Yeah. Cut this one. This one. And so and open the pocket a little bit more to the Okay. I think you have a little. Yeah. Okay, so you put your thing. Finger? No. Do you want to do the finger to check? No, or, no. Great. Fingers are for trauma surgeons. Just put it in. Okay. So then you go up like this with the scissors. Just like yeah, that's fine. That's enough. Yeah. Sometimes it's hard to tunnelize, so just tear your skin.
Watch out for your fingers. Yeah, okay. Mosquito? Clamp? You got it? Okay, yes. Perfect. Okay. Okay. So now you have to, okay, don't forget when you're on the left side, this one, you shouldn't put in the hole. You should just put in, you see she's tiny. So even this is long already for her. So I think until here it's perfect. Okay, so you can, and only put it in when you feel that it's good. Okay. Turn it a little bit. Okay, oh, watch out your catheter. Rồi, nhét cái này vô hơi khó chịu tí xíu nha con. Go inside. Was it in well? Yes. Okay. Okay. I think it's enough. A little bit more. Yes. Yeah, okay. You got it? Okay. So take your catheter. Frozen smoothly? Yes. We haven't measured, but I think it's it might be 13 with her, so that's fine. I think this has some. It's good. Good. Yeah. Yeah. Go some more, and then we have a tear. Okay. Yes. Yeah, take it out and it's fine. Okay. Good. Yep. Yeah, push it. Take it out. Hỏi là bà Viver thử coi cái tiêu xếp vào quay đó. What you don't want to do is really open it up in the skin because it's hurting the patient and. Dạ em nghe không rõ anh. Cái tiêu xếp vào quay nãy nhét rồi có hơi nông quá không? Dĩ nhiên là mình có sợ là nếu mà đặt sâu quá thì do cái đường đi bên trái nó không kiểm soát được đó. Nhưng mà nãy lấy đặt cái dilatator nó nông quá không? Có nào cái màu xanh đó. He asked how you measure the distance that you for the. Well, as I explained to him, anatomy in the left side is different from the right side. In the right side, the jugular vein goes just like this, and in the left side, it goes and it hits on the subclavian like this. So if you go too far, you might go through the subclavian vein. So you just don't go in very much. Normally you feel it. When you go in, you feel it. And once you go through, you take it off, the inside. But you can see it when you measure. That's the collarbone, and you just go a little further, maybe like this. So you just measure it. Okay? But normally it's more feeling than measuring. You just, I think Dr. Wan, he has the experience too. You can feel it. You felt it, right? Yes. So, yeah. Okay, you have 13? Khi mà chúng tôi đặt ở bên trái nè, tức là nó là cái đường đi của cái bạch hầu bên trái. Tại cái pocket này rộng lắm. Gần như là thành cái góc với lại cái tĩnh mạch chí đòn để hình thành nên cái tĩnh mạch cổ dành. Thành ra lúc mà luồn gai quai thì gai quai đó chỉ gai quai thì sâu không có sao. Gai quai nó mềm, nó flexible, nó rất là vui, thành ra ít khi nào của các phẫu thuật màu mặt. Nhưng mà cái tiêu xếp vào quay của các anh chị thì nó cứng, ra đôi lúc mà các anh chị mặc dù là có gai quai hướng dẫn nó rồi, nhưng mà lúc mà anh chị đưa vào cái tiêu xếp vào quay đó nó có khi nó vô thì nó không nó bền dưới, thành ra
đối với bà thì bà đặt cái Take always the other quay side đó, when you cut it. nếu mà đặt bên trái thì Always nó take care this way. mà so với lại bên phải là sợ là cái This way đầu and cut it. nó Okay. cái No. cái lỗ của mình Just hold it here and then cut it. Yeah. Okay. cái gai quai cái lúc đầu cũng không sao cả, và giữa cái gai quai đó thì đặt ở bên trái thì cái xương quay các anh chị nó đặt đi nó nhẹ nhàng, cảm giác lúc các anh chị đặt vào nó đơn cái nó không có bị vướng, chứ đừng có hoặc xê quá. Trong cái đặc biệt là ở bên trái, ở bên phải thì thông thường thì nó lèo xuống làm gì nó lèo một cái mình đẩy là nó vô thôi, nhưng mà bên trái thì mình phải nhàng rồi phải cảm nhận cái bị vướng gì không cái gai quai. Pay attention to is also when you put in the catheter. That's what we just did with the one. It's just you push it in, but not too far, because when you push the catheter, then you have what they call the SOX effect, and the catheter might come off. So, but right here, okay. yes, yeah, okay. Yeah. Then clip it in. You filled it. Yes. Yeah, okay. So, okay. We took this out a little bit. So, okay. Nếu mà nó đi lạc đường rồi thì nó đi vào đầu cái đó hay là đường có nghĩa là đi đường là Có máu. Just okay. You just put it in, and then you like this, and then push it in like this. Okay. Put it in from the side. Really. Yeah. Just push. Yeah. Okay. Yes. Okay. Good. Okay. So I keep the skin and then nó không có bị dập nè, Okay. vô rồi. Mình không có phải phòng xuống giống như mình đi cái đường we ngang. pushed it in. Now we test it. So like this and then. And always like this, 90 degrees. Perfect. Perfect. And then no. cái phút tôi rất là kỹ, lúc mà đâm kim cũng vậy, đâm kim là lúc nào phải đâm vuông góc để mà đặt cái coring ở trong đó. Kim là đâm xéo gì cả, vuông góc cho cho mẹ nữa để mà với cái nông coring của cái kim Buồng sử dụng hai công chết công. It's the aesthetic result is very nice. It's very nice. Cái thứ hai phải là nó sẽ dọc theo cái đường của cái mặc áo. So in her case, because she has a little more fat, the aesthetic result is very nice. So maybe at her age she doesn't care anymore. But if you have younger patients, breast cancer patients, what we just discussed before, is they can wear a t-shirt or a tank top or bikini and nobody will see they have cancer. So it's important for young people. So some stage when we make this ties, the catheter has more space. Sorry, I mean that the catheter Để quên cái từ up here. Quên cái từ vừa mới nói. Một cái catheter đi. Catheter đi. Một cái catheter là cái màu trắng. When we make this Catheter. Yeah, sometimes when you put inside, the catheter go like this. Yeah. That's what I told you. That is why I showed her and him. When you do open up here, you go with a mosquito clamp, and especially in the a pouch here, a little, under the skin. So then when you put in the catheter, it goes
it softens out and doesn't go like this. So okay. Đi rộng ra bình thường So, này đi. Under the skin like this. Especially in direction of the catheter. So when you have the catheter going down like this, okay, so here, this side, you will do like this. Yeah. Okay, so then the catheter, instead of like this, it goes like this. Yeah. Okay. I don't know if the camera can show a little better the result. Dr. Weaver. Dr. Weaver. Is there somebody with? Yes. We have a question about the chest X-ray after operation. Do we need to perform the chest X-ray regularly? And how about the timing for the chest X-ray? Do you do the chest X-ray after the procedures? Well, we have a C-arm in the OR, in the operating room. So when I puncture and put in the guide wire, I already asked the nurse to just have a look if it goes down, and if it went where it should be, then I go ahead and do the rest of the procedure. And when I put in the catheter, it's with the C-arm that we measure. We don't measure with, like here where we put the catheter on the skin, we measure it with the C-arm, so we have an in-procedure, we know exactly where we are. So we don't need to go and do the chest X-ray after. So, but in Europe, we have regulations, so if you don't use the C-arm, you have to send the patient to the X-ray to make sure it's long enough, because we need documentation. So sometimes when we put it under ECG, we can have the ECG in the patient's chart directly on the computer, or we can print it out and put it into the patient's charts. So if you don't have the C-arm, where is the acceptable position of the tip of the catheter? Yeah. So if the tip of the catheter is located in the atrium, is it all right, or we must remove it to the right position? Yeah, that's a problem with when you do the X-ray after, and you see it's way too long. Then you have, if the patient can have arrhythmia. So some patients tolerate it very well when it's a little bit too long, and some patients get arrhythmia right away. Well, she's monitored, she doesn't have it, but it may happen when she changes position. And if it's too short, the risk of aim for the atrial caval junction. So, but if you don't have a too short, I mean, there is a certain tolerance. You should change it, or if it's really too long, I'm going to show you pictures later after we finish here. I'm going to show you some pictures, what you should, or some x-rays, what you should avoid to do. Or what should not be, what is not under guidelines, not tolerable. Show them the result, because it's really nice. You made it so nice. Can you have a camera on this one? Yeah, we already have. We have one. Okay. So perfect. Đó cũng là cái tôi chia sẻ với anh chị là những cái khó khăn được rồi chị. có cái CM để mà kiểm tra cái đầu tiếp đó, thì hỏi là theo kinh nghiệm của bà thì giờ nếu mà không có CM thì giờ làm sao biết được cái đầu tiếp Kind of protector in the round shape, not the triangle shape. So in case in the round shape, you will have to fix. Because it can flip over. Yes, and when you have the triangular, you can really push it into the triangle. So it's really fixed. Số nước thì không có biết ra thì phải đem X-ray lại, đem X-ray lại để xem vị trí như thế nào, có biến chứng gì hay không.
mình nói là nó nằm ở chỗ này thì bên đó mới chưa gặp cái ca nào bị thì ở những vị trí nào thì như bà có nói thì bệnh nhân cũng hỗ trợ và over được đối với very obese patients. sau tiếp đó nằm sâu. So we recommend sorry. Mà bệnh nhân What we recommend không có is patient for 2 weeks, no heavy work with this arm, no tennis, no golf, no scrubbing tiles, no window cleaning, everything that's involving this, no. 14 days. 14 days. Yeah. No swimming for 3 weeks. So no bathing, no swimming for 3 weeks. And we ask him for 1 week the shower and the rest with a towel. exactly, toilet towel. Okay. Hoàng coi hỏi lại coi 2 ca còn lại thì là sẽ làm trên bệnh nhân như thế nào, có ca nào là bên trái nữa không, hay là ca nào có căng hạch cổ gì lớn không, là gì để lựa chọn làm thêm 1 ca nữa thôi, chắc mà nó còn thời gian nhiều để làm 5 ca đâu, chắc mình quá lắm chỉ có thể làm được 1 ca nữa thôi, thành ra lựa chọn ca nào bên trái đấy mà. Hết lại nè. Alo, phòng mổ nghe không ạ? Dạ em nghe rồi, để em coi lại hồ sơ. Yeah. Oh, a little short. It's too short. Whatever. Oh, it's okay. Hai bệnh nhân này nằm ở đâu? Okay. Thì bây giờ anh nghĩ Good. Can you open it? Can you open? Okay. Thank you. Chị có câu hỏi cho bạn Weaver không ạ? Còn trong thời gian này thì bên công ty bệnh viện có tính mở lên thì bữa trưa thì có buffet ở bên phía Nam rồi các bạn thì cứ tự nhiên đó là bị giữa 2 cái tiếp chỉ có thể là một ca nữa thôi không có để làm một ca đó trong thời gian đó các chị cứ dùng mọi người phải mang cái này đó hoặc là mang tặng ra để thực hiện tay trong thời gian theo dõi để chắc không mà cũng đi hướng dẫn cho cái thầy cô anh chị ra lên chỗ tiệc đứng của bên kia. Alo, dưới phòng mổ ơi, còn 2 ca còn lại là 2 ca gì các bạn ơi? Anh Hoàng đang ra coi bệnh nhân bên đây. Hả? Hoàng đang ra coi bệnh nhân. Dưới đó Dr. Huynh. bạn có cần ăn uống gì không? Okay. Yes, I do with Dr. Nhật Minh and Dr. Hoàng, the same department. Oh, okay. So you're head and neck surgeon or no? No. You're a general. Sorry, là next room. Ủa Minh về giải lao hả Minh? Sao? Giải lao hả? Không đâu, cứ làm tiếp thôi chứ còn làm để được ca nữa mà không? Các mọi người ở đây cũng muốn coi ca bên trái chứ coi ra sao?
Thời gian đó thì mọi người sẽ chuẩn bị dùng bữa trưa lên đây thôi, chứ còn mổ nếu cần thiết là lên đây tới việc ăn nha. Có anh đoạn coi rồi bạn định nói gì? Bây giờ là sau hay là có tắt hay bây giờ vô lại là lúc người ta sao người ta làm lại Cái đó thì sẽ có bài riêng đó, tức là Next. I think pay to 1K to make surgery. Only one pay. em ngồi đây sáng giờ mai bận quá rồi Ah, okay, okay. No problem. để đâu đây Cái mà một ca bên phòng này nữa thôi rồi chắc mình cái ca còn lại là sẽ anh làm hả? Anh làm rồi. Vậy thì ca nào báo email cho anh báo rồi. So you're comfortable with this? Yes. You okay? Yeah? Yeah. Your technique is a little bit different than Yeah. what we usually do here. Nói chuyện sai nhưng mà nhìn nó không được đẹp và không được như có lúc sau không con thì đưa không con ăn bỏ còn lúc nó đưa con hơn. ra rồi và để hỏi sớm thôi là còn ca đừng có lại luôn thấy nó còn đây chưa là bị còn không ban Thì đấy là tranh thủ nhanh nhẹn luôn không được không làm gì làm nó không
Dạ. Ok rồi anh xong rồi á, có lẽ thầy đừng có hỏi kêu mọi người để ăn đi, có bánh canh rồi. Because they belong. But how you put the okay, always keep it right. How you put it. It's fun. I would say that we need very expensive to get up. Again, I want to buy it, but it is a person that I take another thing back. And please, thinking that if you want to get up by the right way, you have to Recording stopped. a lot of